Người ta hay có một cái suy nghĩ là thị trường nào mà đang nhiều khách đến thì tại sao mình phải chạy quảng cáo, nhu cầu nó đã có nhiều như vậy rồi, và người ta chỉ nghĩ đến quảng cáo khi và chỉ khi là thị trường đó nó bị ít khách. Nhưng mà ở góc độ chuyên gia thì chị nhìn nhận cái quan điểm này là như thế nào? Tại sao khách Nga đến cái khách sạn nó nhiều vậy mà sao không đến khách sạn của tôi? Là tại vì mình không có chạy chiến dịch thì người ta không biết. Ngoài đường rất đông người Nga đi, không có nghĩa là khách sạn của bạn sẽ có bất kỳ khách Nga nào, mà bạn không biết cách để target họ, không biết sử dụng đúng nền tảng. Thư có niềm tin luôn là số lượng khách du lịch Nga và nói tiếng Nga trong năm 2026 này chắc chắn sẽ gấp đôi năm ngoái, tầm khoảng 2 triệu. Một nơi nào mà họ đã thích rồi, cái tỷ lệ mà quay lại nơi cũ của họ rất là cao, phải 50% là họ sẽ chọn quay lại một cái nơi mà họ đã ở, tại vì cái cảm giác dễ chịu. Chào mừng quý độc giả đã trở lại với series podcast Chầm Chầm Chuyện Trò, và mình là Minh Hiếu, quản lý nội dung trang tin du lịch định hướng lữ hành Travelsic. Trong tập podcast ngày hôm nay thì Hiếu sẽ mời quý độc giả gặp lại một vị khách mời rất là quen thuộc với Travelsic. Nếu mà ai quan tâm nhiều về làm như thế nào để có được một lượng khách từ thị trường các quốc gia độc lập đến với khách sạn này, đến với resort, hay là những công ty inbound đang có nhu cầu đón khách từ thị trường này đến Việt Nam, thì chắc chắn là Hiếu nghĩ là sẽ biết ngay đến vị khách mời này, đó chính là chị Thư Nguyễn. Lần này thì chị Thư Nguyễn sẽ cùng với Travelsic xuất hiện, nhưng mà sẽ là với một cái title công việc mới là giám đốc phát triển kinh doanh của Yandex tại thị trường Việt Nam. Cảm ơn chị Thư rất là nhiều khi hôm nay chị dành thời gian ngồi cùng với em cũng như là Travelsic chia sẻ nhiều hơn về các thông tin về thị trường khách Nga cũng như là khách nói tiếng Nga du lịch đến Việt Nam. Chắc là với câu hỏi đầu tiên em sẽ nhờ chị giới thiệu về bản thân cũng như là về Yandex ạ. Cảm ơn, đầu tiên là phải cảm ơn Hiếu và cùng với lại Travelsic đã cho Thư có cơ hội ngày hôm nay để có thể đến chia sẻ nhiều hơn các cái thông tin và dữ kiện về cái nhóm khách du lịch nói tiếng Nga. Tại vì đây là một cái chủ đề mà Thư nghĩ đây đang rất là hot topic ở trong cái, đặc biệt là trong ngành du lịch Việt Nam. Thì chắc là lời đầu tiên cho Thư xin được chào đến các quý vị khán giả, các bạn đang lắng nghe và xem cái tập podcast này. Thì Thư hiện tại đang là giám đốc phát triển kinh doanh cho thị trường Việt Nam của Yandex và tập trung vào mảng quảng cáo Yandex Ads. Cũng có một số bạn đã biết, nhưng mà đối với những bạn nào chưa biết thì Thư cũng chia sẻ lại là Yandex hiện tại là tập đoàn công nghệ lớn nhất nước Nga, đã có mặt ở Nga hơn 28 năm rồi và hiện tại có văn phòng ở hơn 30 quốc gia và đang hiện diện ở trên hơn 50 quốc gia. Số lượng nhân sự thì đã cũng gần 50.000 người. Thì hiện tại Yandex là tập đoàn công nghệ không chỉ là lớn nhất nước Nga mà là còn đa quốc gia nữa. Tuy nhiên gói gọn trong cái buổi hôm nay thì Thư sẽ chủ yếu chỉ là nói sâu về cái mức độ ảnh hưởng và cái tầm phát triển rộng lớn của Yandex tại riêng thị trường nói tiếng Nga thôi. Thì Yandex như Thư vừa giới thiệu là đã tồn tại ở nước Nga được hơn 28 năm rồi. Và đây là cái nền tảng công nghệ cốt lõi mà trong đó trong cái hệ sinh thái khổng lồ mà Thư cũng tự hào có thể nói là hệ sinh thái khổng lồ lớn nhất thế giới. Tại vì bên Yandex không chỉ có nền tảng quảng cáo như mọi người hiểu, mà là còn có cả Yandex trình duyệt, thanh công cụ tìm kiếm riêng, có ngôn ngữ dịch AI riêng, có trợ lý ảo AI riêng, có cả các cái dịch vụ gọi taxi, rồi đặt xe, rồi đặt đồ ăn. Và Yandex có cả các cái hệ thống mà nghe nhìn đảm bảo là từ offline cho đến online, nghĩa là ví dụ như mình xem phim nè, mình nghe nhạc nè, thì đều trên nền tảng phát triển riêng của Yandex. Và bản thân Yandex hiện tại là một cái nền tảng mà có thể gọi là cover từ đời sống ngoài đời của mình offline lên tới trên mạng. Mà Thư hay nói vui với lại các khách hàng là mỗi một người Nga mỗi ngày mở mắt ra thì sẽ sử dụng 3 dịch vụ do Yandex phát triển. Và nếu mà một người nói tiếng Nga nghĩa là những người mà trong khu vực CIS nói chung luôn đều trung bình mỗi một tháng họ sẽ sử dụng 5 dịch vụ. Nghĩa là ví dụ như họ sẽ đặt xe để đến công ty, họ có thể sử dụng hệ thống mail của Yandex, hoặc là họ có thể kiểm tra Yandex Maps, coi đường phố hoặc là định vị để họ có thể đi lại, và họ đặt đồ ăn hoặc là họ gọi taxi, xe hơi tự lái đến tận nơi luôn. Thì toàn bộ cái hệ sinh thái của Yandex hiện tại là rất là khổng lồ và có gần hơn 90 dịch vụ. Thì đó là cái sơ lược về tập đoàn Yandex. Còn hiện tại ở Việt Nam thì team Thư tập trung phát triển vào mảng quảng cáo để có thể giúp cho các cái doanh nghiệp Việt Nam có thể nhắm
đến các cái nhóm khách Nga nhiều hơn. Chắc là để bắt đầu buổi nói chuyện ngày hôm nay thì thường với những đơn vị hoặc là những bên mà liên quan về ads á, thì câu đầu tiên họ gặp nhau họ sẽ hỏi về cập nhật số liệu tình hình thị trường trước. Và em thì cũng không ngoại lệ, thì chắc em xin phép chị sẽ giới thiệu hoặc là sẽ có một vài cái tóm tắt quan trọng về số liệu của thị trường Nga rồi các quốc gia độc lập từ thời điểm hiện tại so với khoảng thời gian là cuối năm trước lúc mà chị em mình ngồi nói chuyện với nhau trong tập podcast. Số liệu thì rất là hấp dẫn. Yandex không có gì ngoài số liệu thật sự luôn, đặc biệt là số liệu về thị trường Nga và CIS, tại vì mình là platform lớn nhất của Nga mà, nên là mọi dữ liệu mình đều có, mình chủ yếu là chuyên về số. Trước khi mà đi vào số liệu của Yandex ấy, thì Thư sẽ nói nhanh số liệu của Việt Nam đến từ Tổng cục Du lịch Thống kê Việt Nam. Ngay trước khi ngồi với Hiếu ở đây thôi, Thư đã tra số ở trên website của Tổng cục Du lịch. Thì hiện tại vào năm ngoái, cuối năm coi như 2025, thì số lượng khách du lịch Nga cũng như là khách du lịch nói tiếng Nga đến Việt Nam là đã vượt 1,2 triệu. Nếu tính riêng một mình Nga thôi là hơn 840.000. Và có thể nói là năm 2025 đã đạt cái số đỉnh cao nhất trước giờ luôn nha. Trước dịch đó là Nga thì đâu đó tầm khoảng 700.000 thôi. Nhưng mà cuối cùng số liệu đã trả về và mình đã nhìn thấy rõ là cuối năm 2025 Việt Nam chính thức đã đạt đỉnh cao khi mà thu hút tổng số khách du lịch nói tiếng Nga đến Việt Nam là đã vượt 1,2 triệu. Riêng Nga là hơn 800. Thì mình có thể thấy là cái đà này á, nó như là một cái đồ thị đi xuống rồi, giờ đang đi lên mà không có điểm dừng luôn. Tại vì trước khi mình Thư ngồi đây với Hiếu á, thì Thư tra số cuối tháng 5 vừa rồi nha, một mình lượng khách Nga đến Việt Nam thôi, nước Nga thôi đã là vượt khoảng 600.000 rồi. Và tổng số mà nói tiếng Nga nói chung là vượt 800.000. Nó là một con số quay lại cái đỉnh cực kỳ cao luôn, và mới là có 5 tháng đầu năm thôi mà đã như vậy rồi. Thì Thư thực sự ở đây là Thư cũng khá tự tin để tuyên bố luôn là với cái sự hỗ trợ của Yandex ở thị trường Việt Nam, Thư có niềm tin luôn là số lượng khách du lịch Nga và nói tiếng Nga trong năm 2026 này chắc chắn sẽ gấp đôi năm ngoái. Đó là rơi vào tầm khoảng 2 triệu. Là mình thấy là tăng trưởng gọi là 100% đó, tăng gấp đôi như vậy. Thì mình thấy một cái tiềm năng cực kỳ lớn, đúng không? Đây là số thực sự, số khách mà mang quốc tịch đó đến Việt Nam. Rồi đấy là số của Tổng cục Du lịch Thống kê. Còn số của Yandex thì sao? Đó, số của Yandex thì rất là đơn giản. Việt Nam bây giờ đã chính thức là ngang hàng với Thái Lan. Thì là Thái Lan và Việt Nam là đang xem nhau. Là mỗi bên là chia nhau 15% số lượng, phần còn lại sẽ là đi Trung Quốc. Và các nước Đông Nam Á khác, các nước trong khu vực Sri Lanka vân vân. Nhưng riêng trong Đông Nam Á thôi thì thời gian vừa qua ở Việt Nam, cái lượng mà tìm kiếm về Việt Nam á là tăng trưởng 223%. Trên nền tảng Yandex đo được, người Nga hoặc người khách nói tiếng Nga họ sẽ chủ yếu là sử dụng Yandex để họ tìm kiếm. Việt Nam mình thì mọi người hay quen thuộc là mình tìm kiếm bằng Google, hoặc là nếu Trung Quốc thì họ sẽ dùng Baidu. Hàn Quốc thì họ dùng Naver. Thì đối với người Nga họ chỉ dùng Yandex thôi, để cho mọi người dễ hình dung. Cho nên là để có thể hiểu được về cái tệp khách này thì chỉ có thể ứng dụng và sử dụng Yandex thôi. Thì số liệu trên Yandex cho thấy là số lượng tìm kiếm ở Việt Nam là tăng trưởng 223%. Và trong khi đó nha, Thái Lan chỉ tăng trưởng có khoảng 10 mấy % thôi. Mình sẽ phải thấy là cái số tăng trưởng đó, nó kinh khủng. Là nhất đặc biệt là năm 2025 mình mở lại quá nhiều đường bay, đường bay thẳng nè, đường bay trực tiếp nè, và bay lẻ hoặc cũng như là bay charter thì đều đến Việt Nam rất là đông. Đó, thì với cái số liệu như vậy, cộng thêm là mình nhìn được thấy là ví dụ như cái lượng tìm kiếm ở trên Yandex họ quan tâm. Thư ví dụ con số nghe sẽ rất là to, ví dụ như tìm kiếm về Nha Trang tăng trưởng 527%. So với cùng kỳ, nghĩa là so với quý 4 đi, quý 4 của 2025 so với quý 4 2024 thì tăng trưởng 500%. Tìm kiếm về Phú Quốc tăng trưởng 300%. Về Đà Nẵng tăng trưởng 200%. Kể cả Đà Lạt cũng tăng trưởng 200%. Rất là ấn tượng, đúng không? Thì các cái con số này nó tự thân nó sẽ nói lên cho mình rất là nhiều điều. Và tất cả số liệu thì đều là số liệu thật của Yandex, chứ không phải là các số liệu mà mọi người không thể kiểm chứng được. Và số liệu này thì thường là Yandex luôn cung cấp cho mọi người theo quý hoặc là theo mỗi nửa năm, thì Yandex sẽ đều update cho khách hàng của mình để mọi người có thể nắm được cái trend. Đấy, thì dựa trên các cái số liệu như vậy thì mình có thể thấy là cái nguồn lực mà khách du lịch
Nga đang đổ đến Việt Nam là khủng khiếp. Đơn cử là bây giờ chắc chắn là ra Đà Nẵng mình sẽ thấy là Đà Nẵng rất đông người nói tiếng Nga. Đó thì Thư cũng chỉ có thể là cho mọi người thấy cái tiềm năng. Đó là cái buổi ngày hôm nay thì Thư cũng muốn chia sẻ sâu hơn, mọi người sẽ thấy được cái số liệu và làm sao để thực sự là hiện thực hóa là ok, bây giờ có tới kiểu coi như là năm nay giả sử là có 2 triệu người Nga sẽ đổ đến đây. Vậy thì làm sao để cho khách sạn của tôi hay là dịch vụ lưu trú của tôi rồi dịch vụ tour của tôi có thể có được một phần trong cái miếng bánh này, tại đây là một miếng bánh quá hấp dẫn đó. Và theo cũng như số liệu thì toàn bộ cái thị trường nói tiếng Nga là rơi vào khoảng 125 triệu người. Tuy nhiên là nó ấn tượng ở cái điểm này nè, 125 triệu người nói tiếng Nga là trong khu vực CIS. Nga thì khoảng 100 triệu, hơn 100 triệu. Nhưng mà có mỗi ngày có khoảng 15 triệu người là sẵn sàng đi du lịch. Mình phải hình dung là nghĩa là nó vượt hơn 10%, đâu đó khoảng 12% trong tổng số dân số á, mà ngày nào họ cũng ready để họ đi du lịch, nghĩa là chỉ cần là xách ba lô lên và đi. Thì mình phải nhìn thấy cái yếu tố là trong khi ví dụ như ở Việt Nam mình 100 triệu nhưng mà mình sẽ phải tính là có bao nhiêu người sẵn sàng để đi du lịch, hoặc là mình bận quá mình không rảnh để đi, ví dụ vậy. Nhưng đối với cái tệp này có 15 triệu người là họ sẽ rơi vô cái khả năng đều có thể đi du lịch, tại vì cái lối sống, cái văn hóa cũng như là cái luật lao động của họ khiến cho họ rất là dễ để đi du lịch. Thì đây là vài cái chia sẻ chung tổng quan của Thư muốn nói về cái thị trường này, là họ thật sự là không có gì ngoài việc là tôi rất có rất nhiều thời gian để dành đi du lịch. Cái yếu tố này nó khiến cho mình thấy là cái sự tăng trưởng ở Việt Nam đang thực sự là chưa từng có tiền lệ luôn, đặc biệt là đối với nhóm khách Nga. Thì thật ra thì team Thư cũng rất là tự hào, tại vì để đóng góp một phần trong đó trong suốt cái năm 2025, từ lúc mà thật ra là từ cuối 2024 thì Yandex đã có một cái bước đặc biệt trong việc mà thúc đẩy thu hút khách du lịch Nga đến Việt Nam rồi, nhưng mà mình hơi low key cho nên là mọi người và bởi vì giống như đã nói với Hiếu trước đó là tên Yango, nên là chỉ có một số đối tác họ biết đến mình thôi, và chính vì vậy nên cái lượng khách lúc đó là kiểu có một số tập đoàn lớn ở Việt Nam đã làm việc với bên Thư để mà thu hút khách Nga đến. Thì từ cái lúc đó trở đi thì cái lượng tìm kiếm cũng nhiều hơn, tại vì họ đầu tư mà để quảng bá đến Việt Nam đấy. Thì nhờ như vậy nên hiện tại là team cũng thấy là rất là tự tin là tiếp tục với cái đà tăng trưởng này. Như vậy thì với số lượng khách người Nga và những người nói tiếng Nga đổ dồn đến Việt Nam nhiều như vậy trong năm 2025 và năm 2026, dự kiến thì tiếp theo cũng sẽ tiếp tục bùng nổ và tăng trưởng. Đứng ở góc nhìn là những resort, những khách sạn hoặc là những bên cung cấp dịch vụ tour cho thị trường này, thì theo chị trong giai đoạn này họ nên tập trung trong câu chuyện là tôi chỉ quảng cáo hiển thị để cho khách Nga biết tới tôi thôi, còn chuyện họ muốn đặt hay không đặt là chuyện riêng của họ, hay là ngay trong giai đoạn này mình nắm bắt thời cơ và mình đi sâu vào câu chuyện là tôi quảng cáo phải ra được lead, phải ra được booking. Bởi vì tôi tranh thủ mà, thị trường đang ùa đến thì tôi phải đón thôi, chứ tôi không đón thì biết đâu tương lai sau này nó có những cái vấn đề khác rồi sao. Thì với chị thì thời điểm này ở góc độ là chuyên gia thì chị sẽ có nhìn nhận như thế nào? Câu hỏi đó rất là chính xác. Tại vì hiện tại là có rất là nhiều bên liên hệ với lại Yandex ở Việt Nam, và họ thật ra mà nói trong ngành du lịch thì mình cũng biết rồi, ở đây những người xem ở đây chắc chắn cũng sẽ đều là các anh chị trong ngành du lịch, ai cũng mong muốn là ra được booking. Câu chuyện đó là câu chuyện chắc chắn rồi, họ muốn có khách đến, mà mọi người đều muốn có khách đến, chứ không phải chỉ là tôi đầu tư không về branding xong rồi tôi không đo được nó. Thì đó là cái câu chuyện mà toàn bộ cái phễu marketing làm sao để mà đi từ cái việc thu hút cho đến ra được booking. Cho nên cái việc hiển thị Thư muốn nói rõ hơn cái này một xíu, đó là cái việc hiển thị này nó hơi khác. Mình không chỉ là đơn giản là hiển thị theo kiểu mà brand awareness, theo kiểu mà branding không. Tại vì cái đó là cái nên có. Đặc biệt là nếu mà khách sạn của mình là những khách sạn mà tuy là 5 sao, 4 sao, nhưng mà nước ngoài không biết đến tên mình không thuộc các cái chuỗi lớn chẳng hạn, mình không thuộc các cái bên như Marriott hoặc Accor này kia, thì dĩ nhiên là tiêu chuẩn mình rất cao. Nhưng người ta không biết, mình thì làm sao người ta book được. Cho nên chắc chắn là cái việc hiển thị về display hay là về search tìm kiếm nghĩa là hiển thị hình ảnh banner, rồi làm sao cho người ta trong quá trình người ta tìm kiếm, người ta biết được có cái lựa chọn này, biết có cái khách sạn này, ví dụ vậy. Nhưng mà kể cả như vậy xong thì mình sẽ phải retargeting người ta. Tại vì đó chỉ đang ở cái khâu là tôi giới thiệu đến với bạn, và thường cái xu hướng của khách Nga hoặc là khách CIS ví dụ như mình đơn giản thôi, mình đang plan, Hiếu đang muốn plan đi du lịch đến Nga, thì Hiếu câu đầu tiên Hiếu thường sẽ search là những cái keywords rất là chung chung.
Những cái từ tìm kiếm là du lịch nghỉ dưỡng hay là đi du lịch ở Nga, thì người ta cũng vậy, người ta sẽ search ở Việt Nam là du lịch Việt Nam, rồi họ sẽ tìm là tour đến Việt Nam chẳng hạn, hoặc là làm sao thành phố biển đẹp nhất Việt Nam, hoặc là mùa nào để đi du lịch Việt Nam. Nghĩa là những cái cụm từ nó rất là chung chung, đúng không? Người ta sẽ đi từ cái đó. Thì khi mà mình đánh vào họ, mình target vào họ cái lúc mà họ chỉ đang mới bắt đầu có một cái ý định nhen nhóm đó thôi. Xong rồi từ cái ý định nhen nhóm đó mình mới bắt đầu retargeting người ta, mình bắt đầu lọc được người ta. Đây là cái tệp này nè, những người này đang có một cái ý định là họ đang tìm kiếm. Thì khi mà mình đánh vào cả tìm kiếm lẫn mình hiển thị ra cho người ta thấy, thì mình biết là cái intention, cái ý định của người ta là người ta sắp muốn đi rồi. Thì sau đó mình sẽ bắt đầu hiển thị về cái khách sạn của mình, hoặc là về cái tour của mình, về cái dịch vụ của mình lên. Và sau đó là mình sẽ sử dụng rất nhiều các cái công cụ bộ lọc để mà đảm bảo là mình tìm đúng cái khách đấy. Tại vì target thì thường là mass, ban đầu là máy học sẽ mất thời gian để mình tìm kiếm bộ đẹp rộng, đúng không? Xong rồi mình ví dụ như mình tìm được 100 người đang có cái ý định đó, nhưng trong 100 người đó thật ra chỉ có khoảng 10 người là họ thực sự sẽ đến Việt Nam và họ rơi vào cái nhóm thu nhập cao chẳng hạn, để phù hợp với cái resort của mình. Thì mình bắt buộc là khi mà mình retargeting, mình set up một cái chiến dịch campaign ấy, thì mình sẽ sử dụng tất cả các cái targeting đấy, audience đấy. Thì ở phía Yandex thì hiện tại cái điểm để mà lựa đó, các cái mà tick vô để lựa là thu nhập bao nhiêu, rồi giới tính hay là sở thích vân vân, nó đã lên tới hơn 600. Hơn 600 cái mục đích để lựa chọn. Thì dựa trên 600 cái mục đích đó thì mọi người sẽ chạy tiếp retargeting với các cái lựa chọn tốt hơn. Xong rồi từ đó mình sẽ ra được booking đó. Hoặc là không chỉ ra booking mà mình có thể đơn giản là, tại vì còn tùy vô tracking trên website của khách sạn, hoặc là tùy vô tới cái cuối cùng, cái khâu cuối cùng thường là ok, tôi rất muốn đi chỗ này rồi, nhưng mà tôi không biết là giá ở trên website với giá ở trên OTA, giá bên nào đẹp hơn, giá trên, thế là họ sẽ thường ở cái khâu đó là mình biết là cái mức độ muốn book của mình rất cao, là đâu đó rơi vào 70% rồi. Thì họ sẽ làm một cái khâu cuối là họ sẽ đi dò giá. Mình cũng vậy, đúng không? Thì họ sẽ phải vô cái ô search của Yandex, xong rồi họ sẽ gõ lại đúng cái tên khách sạn, ví dụ là khách sạn A, thì họ sẽ thấy là ok, xong rồi họ sẽ dò. Thì hiện tại á, ở bên Yandex ấy, nếu mà bạn ở Nga thì bạn sẽ không thể book ở trên các cái nền tảng OTA thông thường như Agoda Booking được. Tại vì không nhận thẻ nội địa của Nga. Cho nên là bạn chỉ có thể book hoặc là qua website, hoặc là qua kênh OTA của Yandex. Thì bản thân Yandex có cả kênh OTA riêng luôn. Và vì vậy cho nên là người Nga họ rất là chuộng, gần như là 50% booking ấy là đổ về trên OTA của Yandex, và 50% còn lại là dựa trên các cái website. Nhiều lắm, thưa nói thật là chỉ khoảng 5-6% các cái booking là may ra là có thể đổ qua đến từ một cái điểm như là Trip hay là Agoda Booking nếu mà họ có thẻ quốc tế thôi. Còn lại là gần như họ đều đặt qua bên Yandex. Thì đấy là cái cách mà mình sẽ dạy, là đầu tiên là mình sẽ target bằng hiển thị và tìm kiếm. Xong sau đó mình sẽ đi các cái chiến dịch cụ thể mình set up để mình retargeting, bám đuổi họ. Xong rồi sau đó khi mà tới cái đoạn quyết định, mình sẽ đưa ra các cái promotion hoặc là các cái gọi là call to action để có cái gì hấp dẫn, tại sao nên book chỗ tôi đó. Thì ở cái khâu đó mình sẽ track được rất là kỹ đến cái bước nào luôn đó, ví dụ như tới cái bước mà đã xem tới cái phòng đó rồi đấy, kiểu vậy. Thì đó là cái xu hướng chung hiện nay, là các khách hàng mà đang thành công bên Yandex thì đều đang đi như thế. Người ta hay có một cái suy nghĩ là thị trường nào mà đang nhiều khách đến thì tại sao mình phải chạy quảng cáo, bởi vì cái lượng gọi là nhu cầu nó đã có nhiều như vậy rồi, thì và người ta chỉ nghĩ đến quảng cáo khi là thị trường đó nó bị ít khách hoặc nó giảm khách xuống. Nhưng mà ở góc độ chuyên gia thì chị nhìn nhận cái quan điểm này là như thế nào? Quay lại đi, khách Hàn Quốc ở Đà Nẵng đó là một cái nổi tiếng ai cũng biết. Nhưng mà tại sao khách Hàn Quốc đến Đà Nẵng, đó là mọi người cứ đinh ninh là đã đến rồi, tôi không cần phải chạy đến thị trường đó. Nhưng mà rõ ràng là khi làm việc với các cái doanh nghiệp lữ hành hay là doanh nghiệp lưu trú thì Thư đều nhận ra là mọi người vẫn dùng một phần ngân sách để tiếp tục gọi là retargeting, kéo duy trì cái lượng khách. Tại vì khách thì luôn mới mà, cũ người mới ta, và đâu có phải là cùng một cái khách đó
Lần này họ ở khách sạn này, lần sau họ ở khách sạn khác. Cái suy nghĩ ngày xưa là tôi đang đầy khách rồi, tôi không cần phải chạy thêm nữa, thì đó là cái không đúng. Thì nó cũng tương tự như vậy đối với tệp, thậm chí là khách Nga còn mới nữa chứ. Khách hàng đã cũ mà mọi người còn vẫn dùng một cái phần ngân sách nhỏ để mà thường xuyên gọi là cứ duy trì cái loyalty của người ta. Thì đối với một cái tệp khách mới như của Nga chỉ cũ mỗi ở Nha Trang thôi. Nếu mà mọi người nói là cũ á, theo cái tư duy mọi người là đã đông sẵn thì chỉ may ra là chỉ ở Nha Trang thôi. Còn ở các cái tỉnh thành khác của Việt Nam thì đều rất là mới. Mà một cái nhóm mới như vậy họ đổ tới, nhưng mà giữa một cái rừng như vậy làm sao mà họ có thể biết để chọn khách sạn của anh để mà lưu trú, đúng không? Đúng thì rõ ràng là mình sẽ phải có những cái chiến dịch để mà mình quảng bá. Tại vì nếu không thì mình sẽ không bao giờ target được nhóm đó. Mình sẽ thấy tại sao khách Nga đến cái khách sạn đó nhiều vậy mà sao không đến khách sạn của tôi. Đó là tại vì mình không có chạy chiến dịch thì người ta không biết đến mình. Đấy, cho nên là không có nghĩa là ngoài đường rất đông người Nga đi, không có nghĩa là khách sạn của bạn sẽ có bất kỳ khách Nga nào. Mà bạn không biết cách để target họ, không biết sử dụng đúng nền tảng thì chắc chắn luôn là bạn sẽ không thể nào có khách Nga được. Tại vì khách Nga đến Việt Nam bây giờ chỉ có 2 con đường thôi. Một là họ đi tour, như mọi người vẫn hay suy nghĩ như ngày xưa là theo cái mindset cũ á, là mọi người sẽ hay thấy là khách Nga đi tour. Nhưng đó là thế hệ cha ông rồi, thế hệ lớn tuổi hơn rồi. Còn thế hệ trẻ hơn của người Nga mà có thu nhập cao á, thì họ sẽ đi tự túc. Và để đi đánh vô cái nhóm đi tự túc, nhóm mà thu nhập cao này, thì rõ ràng nếu bạn không quảng cáo thì ai mà biết đến bạn. Câu chuyện đó rất là đơn giản đó. Và phải quảng cáo đúng nền tảng. Tại vì Google hay Meta hay là các cái nền tảng khác không thể chạy ở Nga. Đơn giản là như vậy. Và Yandex là hiện tại là số 1 ở Nga, thì mình chỉ có thể đi qua Yandex thôi đó. Như vậy thì với những khách sạn, resort hoặc là những nhà hàng luôn, và thậm chí cả những công ty lữ hành, họ biết rằng là thị trường các quốc gia độc lập là nó có nhiều quốc gia trong đó, và họ muốn câu chuyện là họ muốn đón tệp ngách hơn. Ví dụ như tôi muốn đón chỉ 1-2 quốc gia trong một cái thị trường đó thôi, hoặc là tôi muốn đón 1-2 tệp khách ngách trong thị trường đó thôi, thì phía Yandex sẽ có những cái plan hoặc là có những cái công cụ nào để giúp họ, gọi là giống như trong một cái rổ rất là bự như vậy thì họ sẽ lựa đúng cái tệp mà họ cần. Đúng rồi. Thì nó quay lại câu chuyện hồi nãy Thư nói là Yandex có đến hơn 600 cái để mà mình target. Mình có thể hiểu là đơn giản là 600 cái bộ lọc để gì đi. Thì trong đó mình có thể lựa được là đâu là, ví dụ như mình nói là trong CIS. CIS thì rất là đông, có tới 9-10 nước. Nhưng mà bây giờ mình chỉ muốn là khách đến từ các quốc gia gọi là tiên tiến nhất, thì sẽ là Nga chẳng hạn, Belarus, Kazakhstan, Uzbekistan. Thư ví dụ 4 nước này. Vậy thì làm sao để target? Thì rõ ràng là mình có thể tích vào trong cái hệ thống, trong cái lúc mình set up, mình sẽ có thể chọn là tôi chỉ muốn cái nhóm khách đến từ nước này thôi, là cái thứ nhất. Cái thứ hai là mình sẽ target cho chính xác, là mình phải định vị khách sạn của mình là khách sạn dành cho gia đình, có các gia đình đi với con nhỏ hay không, hay là chỉ dành cho các cặp đôi, hay là dành cho nhóm trẻ độc thân. Mình sẽ phải định vị được khách sạn của mình đang muốn cái tệp nào. Rồi dựa trên đấy mình sẽ target, dựa trên các cái điểm mà mình chọn đó cái target đó, xong rồi mình sẽ lọc các cái phễu về audience, về cái tệp khách của mình. Ví dụ như resort muốn nhắm vào nhóm các con nít, thì rõ ràng là mình sẽ target vào các cái bậc phụ huynh, mà họ sẽ dùng những cái keywords khi tìm kiếm là khách sạn thân thiện với gia đình, family, khách sạn nào hợp để ở lâu dài, khách sạn nào có giặt ủi, đơn giản khách sạn nào có chỗ trông trẻ trong một thời gian ngắn, thì những cái đó mình đều có thể chọn được hết. Và dựa trên các cái chọn lựa cẩn thận đấy, khi mà mình set up campaign thì chắc chắn là mình sẽ lọc ra được cái tệp phù hợp với mình, và dựa trên cái tệp đó mình sẽ bắt đầu là ok, với cái tệp này tôi sẽ offer như vậy. Rồi sau một thời gian, ví dụ như năm nay họ đến mình rồi, thì năm sau mình sẽ retargeting họ. Tại vì cái yếu tố của nhóm khách này á, họ có một cái yếu tố trung thành khá là cao. Các cái khách nước khác, Thư không biết thế nào, nhưng đối với nhóm khách Nga thì một nơi nào mà họ đã thích rồi thì thường họ vẫn có cái xu hướng. Thư có số liệu luôn, mình là Yandex có số liệu là cái tỷ lệ mà quay lại nơi cũ của họ rất là cao, phải 50% là họ sẽ chọn quay lại một cái nơi mà họ đã ở, tại vì cái cảm giác dễ chịu. Ví dụ như năm nay họ ở khách sạn A, năm sau cuối năm nay họ sẽ đến Việt Nam, họ đi du lịch 2 tuần, thì có thể là họ sẽ chọn một điểm mới ở Phú Quốc chẳng hạn, nhưng mà họ vẫn sẽ dành một thời gian kiểu 5 đến 7 ngày vẫn quay lại chỗ A để họ ở. Đấy là cái cách
của cái tệp này. Đó, thì khi mà mình hiểu sâu hơn về cái nhóm khách hàng, mình hiểu về cái hành vi của họ, về cái văn hóa của họ, thì rõ ràng là mình sẽ giúp cho khách sạn hay là các cái tour target được đúng cái nhóm khách của mình, và chất lượng khách chắc chắn sẽ cao hơn. Thay là vì mình 5 sao nhưng mình target cái nhóm khách mà kiểu mới tốt nghiệp ra trường thì cũng sẽ không phù hợp, đúng không? Đó, hoặc là mình là dạng boutique 3-4 sao nhưng mà mình lại phòng của mình thì bé, mà target cái tệp khách mà có con nít thì nó lại cũng không thể chuyển đổi được. Cho nên cái quan trọng là mình phải định vị đúng từ đầu cái khách của mình. Cái thu nhập thì với nền tảng Yandex, đây là cái công nghệ đặc biệt là mình còn có thể biết được cái gọi là cái quan tâm cũng như là cái sở thích và cái income, cái thu nhập của người ta, cái quan tâm của người ta. Mình có thể set up một cái campaign dựa trên cái thu nhập như vậy thì rõ ràng là mình tìm khách rất chất lượng. Có thêm một vấn đề là với những khu khách sạn hoặc là những resort của chủ đầu tư là Việt Nam, họ không có chỉ là đơn lập một cái resort hoặc một khách sạn. Ví dụ như ở Nha Trang họ có một cái họ có một cái cũng chi nhánh đó, nhưng mà ở Vũng Tàu, ở Phan Thiết, ở Mũi Né, ở Đà Lạt, ở Phú Quốc. Và bản thân họ muốn tận dụng Yandex để đưa khách không chỉ đến với cái quá quen thuộc ở Nha Trang, họ muốn mở rộng thêm. Bởi vì họ cũng sẽ hiểu rằng là việc là khách ở lưu trú, khách Nga và khách nói tiếng Nga đến Việt Nam, họ sẽ không chỉ ở 2 tuần trong một địa điểm, họ muốn san sẻ ra nhiều hơn cho cái hệ thống khách sạn hoặc resort của họ. Thì phía bên mình sẽ có những giải pháp gì để giúp cho khách hàng họ hiểu được là cái chuỗi khách sạn đó tại Việt Nam á, ngoài ở Nha Trang đi là một điểm đến rất là quen thuộc với người Nga rồi, thì họ còn có thêm những cái ở những cái location khác nữa, và những cái tiện ích của họ cũng sẽ rất là tốt. Cái này thì rất là đơn giản thôi. Bên Thư cũng đã có một vài khách như vậy, một vài khách mà sở hữu các cái chuỗi khách sạn từ Nam ra Bắc luôn, ở các nhiều thành phố. Thì trong các cái trường hợp như vậy á, cái quan trọng nhất là website của bạn. Website là một cái giống như là cái bộ mặt của mình vậy đó. Tại vì kể cả là mình có nổi bật, mình có ở trên top, ở trên OTA, nhưng mà cho mình yên tâm, một khách hàng đặc biệt là đối nhóm khách Nga, họ rất quan tâm đến cái mức độ tin cậy, cái mức độ mà chuyên nghiệp. Họ sẽ lên website để họ kiểm tra. Họ sẽ xem qua là ok, khách sạn này kể cả OTA giá rẻ hơn, nhưng mà tôi muốn check qua cái website của anh, coi cái website của anh nó có thực sự là được cập nhật không, và anh có đang cung cấp không. Thì sẽ có hai hướng. Hướng thứ nhất là họ sẽ tìm hiểu trên website của cái chuỗi khách sạn đó, và trong cái website đó mình cần thể hiện được là mình có những cái chi nhánh ở ví dụ như Đà Lạt, Nha Trang, Phan Thiết, Phú Quốc, ví dụ vậy. Đó, mình sẽ cho khách thấy là tôi có các option này. Và trong trường hợp đó, sau khi mà khách đã vào website của mình, và đợt này ví dụ như mình muốn thậm chí là mình muốn đẩy khách ở Phú Quốc lên. Tại vì hiện tại cái khách sạn ở Nha Trang của mình đang đông quá rồi, thì mình sẽ retargeting cái user, cái người mà đã vào website của mình đó, họ đã có một cái nhu cầu hơi nhưng mà ban đầu cái người đó họ chỉ đang tìm thành phố biển ở Việt Nam hoặc là du lịch Việt Nam. Thậm chí cái người khách đó ban đầu họ tìm là du lịch Nha Trang, nhưng mà vì du lịch Nha Trang nên họ vào website của mình. Xong rồi nhưng mà mình lại muốn đẩy cái khách sạn Phú Quốc chứ mình lại không đang muốn đẩy khách sạn Nha Trang, thì mình sẽ retargeting họ. Mình sẽ chạy các cái chiến dịch mà dành riêng cho Phú Quốc, nhưng mà target đúng cái đối tượng đó với những cái offer hấp dẫn, những cái promotion hoặc là cái gift kiểu cho họ thêm CTA là tại sao nên du lịch Phú Quốc thay vì là du lịch Nha Trang. Thì tự nhiên là ban đầu đúng là mình tính Nha Trang, cái khách nó tính Nha Trang, nhưng mà sau một hồi hiển thị những cái video hấp dẫn nè, rồi xem những cái viết thêm của mình, những cái mà hình ảnh, rồi cái giá phòng hấp dẫn, thế là họ quyết định thôi tôi đi Phú Quốc thử. Đó là một cách. Cái cách thứ hai nữa là rất là quan trọng, song hành luôn, đó là Yandex. Toàn bộ những cái nhóm người Nga nói tiếng Nga họ hay xài Yandex, mà Yandex là một cái hệ sinh thái cực kỳ khổng lồ, bao gồm cả Yandex Maps. Maps là giống như Google Maps, mọi người có thể hình dung. Thì mọi người ở Nga họ sẽ chỉ xài Yandex Maps thôi. Và mình cần phải có cái doanh nghiệp của mình. Ví dụ như bây giờ anh là một chuỗi khách sạn, anh có địa điểm ở Đà Nẵng, rồi Phú Quốc, Nha Trang, Phan Thiết, thì anh cần phải để cái location của mình lên. Trên đấy ví dụ như gõ là khách sạn A thì nó sẽ hiển thị ra khách sạn A đó có những cái địa điểm như vậy. Và trong các cái địa điểm như vậy thì hiển thị trên Yandex. Thì khi đó người ta sẽ tin cậy hơn là cái địa điểm này, cái chuỗi khách sạn này có thể hiện location cụ thể, nghĩa là khách sạn này có vẻ cái mức độ tin cậy rất là cao. Còn có những khách sạn ví dụ như
họ chỉ quan tâm đến trên phía nền tảng bình thường ai cũng xài là ví dụ như Google. Nhưng mà thật ra người Nga tới đây họ không xài Google. 98% họ sẽ xài Yandex Maps. Tại vì họ không việc gì phải tải một cái nền tảng khác về để chỉ để qua Việt Nam du lịch, xong về nước họ lại phải xóa cái app đó đi. Họ không tin cậy về việc đó, cho nên tại sao tôi có Yandex Maps mà tôi không xài? Cho nên là họ sẽ xài Yandex Maps để thấy anh có cái chuỗi khách sạn như vậy, họ sẽ đọc review của tất cả các khách sạn trên Yandex Maps. Đó, rồi họ sẽ coi location, họ coi trên cái website đó. Thì đấy là hai cái song song sẽ giúp cho các cái doanh nghiệp Việt Nam đảm bảo cái mức độ tin cậy để mà và đồng thời là có thể target được người ta rất là dễ. Đấy. Có thêm một nỗi đau của các anh chị ở các khách sạn hoặc các resort nữa, thường họ sẽ tích hợp bộ phận sale và marketing là chung với nhau một phần, gọi là nhân sự cho cái phòng ban đó nó cũng khá là ít và nó hạn chế. Thì họ sẽ đặt câu hỏi là tôi biết Yandex đó, tôi muốn sử dụng dịch vụ của Yandex nhưng mà nhân lực tôi có hạn quá, tôi cần có sự hỗ trợ thêm. Thì thời điểm đó Yandex sẽ làm gì cho những khách hàng như vậy? Câu chuyện này là câu chuyện thường thấy, đặc biệt là ở các cái khách sạn mà hiện tại đang chuyển mình á, bắt đầu số hóa. Thì ngày xưa á, Thư cũng có làm việc với một số bên khách sạn, thì đúng là họ chỉ có team sale thôi. Team sale sẽ là team chuyên phụ trách cả các cái booking, rồi booking đổ về trên OTA. Nhưng mà bây giờ trong cái dòng chảy mới rồi, bây giờ là web 4.0 rồi, bây giờ là AI rồi, tất cả các khách sạn bắt đầu sẽ phải số hóa và bắt đầu có một cái team marketing. Nhưng mà câu chuyện giữa phân việc giữa marketing với lại sale nó cũng là một câu chuyện rất là phức tạp và thú vị. Việc đầu tiên là không có người chẳng hạn. Thì bây giờ không có người nên là một người có thể all in tất cả các công việc. Thật ra trong trường hợp đó nó rất là dễ đối với lại nền tảng Yandex. Tại vì trong trường hợp đó bạn sẽ là người đưa ra được quyết định. Bạn muốn đầu tư ví dụ như 10% vào ngân sách marketing để có thể ra được bao nhiêu đó các cái lead chất lượng. Đó, là team sale cũng sẽ là team marketing cũng là team sale. Thì trong trường hợp đó bên Thư, thứ nhất là có sự hỗ trợ. Tại vì đây là một nền tảng mới mà, nên team Thư cũng rất rành là các bạn từ sale qua thì các bạn cũng không có quá nhiều kiến thức về digital marketing ngay lập tức, kể cả các bạn hiểu. Nhưng mà giữa việc hiểu với việc mà set up một cái campaign trên một cái nền tảng hoàn toàn mới, ví dụ như mỗi một nền tảng là mình phải học lại, đúng không? TikTok riêng, rồi Facebook, rồi kiểu Google vân vân. Thì với Yandex các bạn cũng sẽ phải mất một xíu thời gian. Khác biệt của Yandex ở Việt Nam á, là bên team Thư sẽ hỗ trợ set up campaign đầu tiên. Là biết là mọi người không rành, nên là trong cái quá trình đầu tiên khi mà tạo tài khoản set up đầu tiên thì team sẽ có đội ngũ là người Việt Nam luôn. Đây là cái chưa từng có ở Thư cũng tự tin là Thư nghĩ là ở Việt Nam chắc chưa có platform nào mà chịu chơi như vậy. Là build cả một cái đội ngũ local, là bao giờ gồm cả Thư đi. Đó, để mà có thể tư vấn cho mọi người là mọi người có thể set up như thế nào. Rồi dựa trên cái chiến dịch mẫu đấy, mọi người sẽ bắt đầu có thể tự tìm hiểu thêm, rồi mọi người sẽ bắt đầu gọi là nhân bản nó ra, duplicate nó ra. Mọi người có thể tạo ra nhiều cái copy các cái campaign đấy. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai á, là team Thư sẽ có một cái đội ngũ các cái agency gọi là partner ở đây. Tại vì đội ngũ local của Yandex thì cũng không có quá đông. Đặc biệt là đi tìm kiếm các agency mà chuyên về mảng du lịch. Thì hiện tại Yandex sẽ đang có khoảng 5 đến 7 đối tác như vậy rồi. Và đều là các agency thực sự là thông thạo về nền tảng và đã có khách thực sự. Và họ sẽ hỗ trợ dùm cho Yandex để các cái khách hàng mà ví dụ như team chỉ có một mình tôi đấy, team sale và marketing gom với một mình tôi thì họ phải làm sao? Thì thường là họ sẽ làm với đối tác mà do Yandex hướng dẫn và giới thiệu. Yandex sẽ giới thiệu các cái đối tác mà tin cậy mà đã được chứng nhận của Yandex. Đó là cái trường hợp mà team mà neo người quá. Một trường hợp thứ hai nữa là giữa sale marketing, cái này Thư share thêm là đôi khi đó, tại vì mình biết là team sale thì chỉ quan tâm đến booking, team marketing thì lại quan tâm đến thu hút và duy trì hoặc là tạo ra cái loyalty, tạo ra cái quan tâm lâu dài, duy trì cái tệp khách đấy. Thành ra là về căn bản hai cái bên này cái KPI khác nhau. Cho nên á, là ví dụ như Yandex thì có quá nhiều sản phẩm, cho nên là đôi khi á, ví dụ như sản phẩm OTA của Yandex thì lại thuộc về cái mảng của bên team sale đó. Nhưng mà team sale thì lại đòi là OTA thì phải như thế này. Nhưng mà team marketing mới là cái team đưa ra cái quyết định
là có chạy có thực hiện cái chiến dịch này hay không. Cho nên là đôi khi giữa các team ấy, ở phần lớn tôi thấy ở các khách sạn ở Việt Nam là mình cần phải có một cái xíu thay đổi ở đây, là mình sẽ phải nhìn thấy marketing như là cái con đường lâu dài, chứ không phải chỉ là ra booking. Bên team sale chỉ đòi là tôi không quan tâm, tôi chỉ muốn booking thôi. Nhưng team marketing nói không, anh phải đi theo thứ tự như thế này. Cho nên là đôi khi hiện tại team marketing tôi thấy có một số bên họ cũng gặp cái khó khăn đó khi họ chia sẻ với Thư, là bị team sale sẽ cũng challenge lại họ là tại sao đầu tư vào brand awareness quá. Nhưng mà khách sạn mình chưa có tên tuổi nhiều lắm thì mình phải đầu tư vào brand awareness, đúng không? Rồi từ đó mới có booking. Thì dựa trên cái đó mà team Yandex sẽ tư vấn cái số sản phẩm nào, các sản phẩm nào phù hợp. Tại vì Yandex có tới hiện tại có khoảng 3-4 sản phẩm dành riêng cho cái thị trường về du lịch, cho nên nó rất là đặc biệt, nó đặc thù quá, cho nên là tùy vô cái mong muốn của mình đấy thì team sẽ tư vấn. Khi mà nghe chị nói về góc nhìn của team sale và team marketing thì em chắc cho em xin hỏi thêm vấn đề này, thì bổ sung góc nhìn khác nữa của chị em. Chị em thì thường hay hỏi các bạn là với nền tảng này có AI không, có gì mới không, có gì tích hợp không? Để cơ bản họ cũng sẽ muốn cập nhật, cũng muốn đổi mới, cũng muốn theo xu hướng của thị trường, bởi vì bây giờ ai cũng nói về AI hết. Đúng rồi. Và các platform hoặc các nền tảng họ cũng luôn luôn nhắc về câu chuyện là họ áp dụng AI vô chỗ này, áp dụng AI vô chỗ kia. Thì em nghĩ là ở góc độ chị em chắc họ cũng sẽ hỏi là Yandex sẽ có áp dụng AI gì mà cho công việc của team sale và marketing có thể làm tốt nhất không? Nói chung là bây giờ câu chuyện AI là đầu câu chuyện ấy. Thành ra là dĩ nhiên rồi, một cái nền tảng lớn như của Yandex, một cái nền tảng công nghệ như vậy, thì câu chuyện là sử dụng AI tích hợp đó là chuyện bình thường. Với một người mà chưa có quá nhiều nền tảng thì bạn sẽ không biết là bạn nên target cái nhóm nào. Yandex hoàn toàn set up campaign dựa trên cái hệ thống máy học, hoạt động hoàn toàn dựa trên AI. Cái lõi sẽ là AI rất nhiều để mà có thể tìm ra, ví dụ như bây giờ Hiếu không rành luôn, Hiếu chỉ muốn biết là cái traffic vô website của Hiếu phải chất lượng, Hiếu muốn cái số lượng người đổi vào check website chất lượng, Hiếu chỉ biết là chọn, thì Hiếu sẽ chỉ chọn 1-2 cái chiến dịch được gọi là chiến dịch tạo sẵn. Có những cái chiến dịch mà dựa trên chiến dịch đó máy học sẽ tự đọc và sẽ tự lọc ra những cái traffic nào mà ví dụ như bây giờ mình không rành mà mình cứ quăng lưới ra hết 100 khách vô, xong máy sẽ đọc và máy sẽ thấy là khách nào ở lại lâu trên website của mình. Rồi sau đó cái hệ thống sẽ tự tìm đến những cái nhóm mà tương tự như những cái người mà chịu ở lâu. Ví dụ như mình quăng một cái mẻ lưới ra 100 người vào website mình, nhưng mà chỉ có 20 người thật sự là có vẻ là xem website đủ lâu, họ ở lại trên website rồi họ lướt hết trang này sang trang khác, họ có vẻ dừng lại ở cái khu vực này lâu, họ xem. Thì dựa trên cái đó, cái hệ thống máy học của Yandex sẽ tự động khoanh vùng 20 người đó và tìm những người tương tự như vậy. Đó, đối với một người mà không rành gì hết thì mình sẽ tự động, cái hệ thống nó sẽ tự động hóa cho mình rất là nhiều. Đó là một cái, tự tìm đối tượng cho mình về cái mặt mà audience phù hợp. Cái thứ hai là mình có thể về ví dụ như một cái team mà neo người thì bây giờ creative cũng không có nhiều. Creative bao gồm kiểu video nè, rồi các cái text này không có nhiều này, rồi thậm chí text thì tôi chỉ mới biết viết một câu thôi. Đó, xong rồi bây giờ sẽ sử dụng hệ thống AI generate ra, sẽ tự tạo ra các cái câu text, các cái description, rồi tự tạo ra những cái hình ảnh đa dạng, kích thước cũng sẽ được tối ưu. Ngày xưa là mình phải có một cái design bạn để thiết kế rồi redesign cái banner chẳng hạn là vuông như thế này hoặc là dọc hoặc ngang. Thì bây giờ với cái hệ thống AI mình chỉ cần bỏ vô thôi, nó sẽ có thể hỗ trợ cho mình rất là nhiều trong việc tạo ra cái file phù hợp. Thật sự đây là một vấn đề của các công ty lữ hành, bởi vì thường họ sẽ có chỉ khoảng 1-2 nhân sự thôi. Và thật ra em ngay như cả em thấy á, việc mình làm một cái banner tiếng Anh thì ok có thể làm được, tiếng Việt có thể làm được, nhưng mà bây giờ kêu một cái banner mà tiếng Nga cái thôi là chắc design ngồi chỉ có thể hiểu là cái đó copy paste thôi, chứ cũng không biết là nội dung ngữ nghĩa nó như thế nào hết, trừ khi hỏi lại sale chỗ này gì nội dung nó như sao. Đúng rồi, thì đó là một điểm quan trọng mà Hiếu vừa về đề cập rất là quan trọng, đó là về mặt ngôn ngữ. Thì đúng đó là đối với cái tệp khách Nga này thì họ rất thích tiếng Nga. Ai cũng vậy thôi, mình cũng người Việt mình sẽ thích đọc cái thông tin đó bằng tiếng Việt hơn là tại sao tôi phải đọc bằng tiếng Anh, hay là tôi phải với cái hệ thống AI tích hợp ở trong cái nền tảng của Yandex, đặc biệt là cái trình duyệt browser đó, cái mà giống như bây giờ mình nếu mà mọi người hay dùng Firefox hay là Cốc hay là Safari
thì đó gọi là trình duyệt, đúng không? Thì cái trình duyệt nó cũng giống tương tự câu chuyện quay lại là người Nga thì họ sẽ thích xài Yandex Map. Thì bây giờ họ cũng sẽ xài Yandex Browser là trình duyệt của Yandex. Mà cái trình duyệt này nó đã tồn tại hơn 28-29 năm rồi. Nó đã có mặt từ ngày đầu rồi, từ ngày khi mà mới bắt đầu vào năm 97 rồi. Thì cái trình duyệt này nó bây giờ nó đang rất là hiện đại, tới mà cách đây mấy năm rồi nha. Trong cái này là đã đi trước thế giới một xíu rồi, là nó dịch live, dịch trực tiếp tự động bằng AI. Nghĩa là bây giờ có rất là nhiều khách tìm đến Thư, họ nói là tôi muốn chạy ngay. Ngay của họ nghĩa là tôi muốn chạy liền, nhưng mà tôi không có chắc về cái thị trường này là thứ nhất, là cho nên tôi không muốn đầu tư quá nhiều vào một website bằng tiếng Nga. Tôi cũng không biết là cái hiệu quả nó như thế nào, hoặc là đơn giản tôi có muốn đó nhưng bây giờ tôi chưa có nhân sự, thì làm sao để có thể có được cái website tiếng Nga. Thì cái đó không cần. Bên team Thư nói luôn, từ hồi khoảng 2024 ấy, cho đến giờ là gần như tất cả 95% khách hiện tại họ đều sử dụng website hiện tại của họ và chạy quảng cáo vẫn ra booking, vẫn ra list rất chất lượng. Tại vì sao? Tại vì người Nga khi mà họ sử dụng Yandex Browser, cái trình duyệt ấy, thì tích hợp AI dịch tự động, dịch toàn bộ các cái text từ tiếng Anh hoặc tiếng Việt sang tiếng Nga trong vòng khoảng 1 giây. Thực sự là mình chỉ chớp mắt một cái là cả mình lướt mình có thể thử, mọi người có thể thử trải nghiệm tải cái trình duyệt này về trên điện thoại hoặc là xài thử trên laptop. Mọi người có thể thấy là nó dịch nhiều thứ tiếng lắm, không chỉ tiếng Nga. Ý thư là nhưng mà cái công nghệ AI này dịch rất mượt sang tiếng Nga, tại vì dĩ nhiên là trình duyệt của nhà làm mà của người Nga làm, nên là dịch sang tiếng Nga sẽ tốt hơn tất cả các trình duyệt khác hiện tại trên thế giới. Chỉ cần mất có 1 giây mà website của bạn hoàn toàn bằng tiếng Việt hoặc tiếng Anh, xong người ta lướt, xong rồi người ta coi cái phần video hoặc là phần text. Nếu mà cái phần nào mà hình ảnh mà có text ở trên đó, rồi ví dụ nãy quay lại câu chuyện mà Hiếu hỏi về một cái chuỗi khách sạn ở khắp các địa điểm đi, thì đã từng có một vài bên làm việc với bên Thư như vậy. Thì họ sẽ có một cái hình ảnh trên đó, là họ sẽ hiển thị pop up ra là tôi có location ở Hà Nội, Hội An, rồi Huế, Đà Nẵng ví dụ vậy. Thì các cái chữ đó cũng được dịch live luôn. Miễn nó là text, cái hệ thống AI nó nhận diện được đó là text thì nó dịch trực tiếp. Thật sự nha, tiết kiệm nhân lực và tiết kiệm nguồn lực về mất tiền nè, về thời gian rất là nhiều. Và quan trọng nhất là mọi người có thể test ngay lập tức. Tại vì mọi người không cần phải lo đến ngôn ngữ nữa rồi, tại vì cái việc đó là có AI, có nền tảng lo hết rồi đó, cho nên là mình có thể chạy được ngay lập tức. Đó là cái lý do mà tại sao bên Yandex, một khi mà nếu bạn thực sự quan tâm và bạn muốn chạy thì thường là chỉ mất 1 đến 2 tuần là bạn đã bắt đầu chiến dịch được ngay rồi. Thực sự là không có mất nhiều thời gian, là tạo tài khoản xong rồi bạn chạy luôn. Có website gì chạy website đó. Đó là như vậy, rất là tiết kiệm so với các cái bên khác, ví dụ như bên Naver hay là bên kiểu Trung Quốc thì các nền tảng đó nó sẽ hơi khó để dịch live như thế. Đấy. Có một cái điểm va chạm nhỏ mà em nghĩ chắc em sẽ phải hỏi chị. Thường thì với những cái khách sạn, những cái resort hoặc những công ty inbound, họ có team sale riêng và team marketing riêng, thì nó sẽ có rơi vào tình trạng là khách search, khách thấy nhưng khách chưa đặt. Thời gian sau bẵng đi, thời gian sau cái khách đặt. Thì lúc này KPI nó nằm ở trong vùng tranh chấp. Đúng rồi. Thì team marketing sẽ nói không, này bữa tôi chạy nhờ tôi chạy khách thấy thì khách book. Còn team sale nói không, bây giờ khách không book qua cái kênh của bạn thì khách tự liên hệ book qua sale thì là số ghi về sale. Thì đứng giữa trường hợp này Yandex sẽ có hướng xử lý như thế nào hoặc tư vấn như thế nào? Cái này thường thì Thư thấy nha, là nó không chỉ mỗi ngành du lịch đâu, các ngành khác cũng hay bị như vậy, là nhưng mà đặc biệt riêng ngành du lịch của Việt Nam thì tại vì gần đây mới chuyển đổi số thôi, cho nên cái cũng sẽ phải mất thời gian để mà từ phía kể cả là các bạn mà chủ đầu tư hay là các cái team họ có thể tính toán được cái khối lượng KPI và công việc của mỗi bên. Tại vì cái chuyện này Thư gặp nhiều lắm. Ví dụ như một cái campaign họ chạy, thì khi mà họ chạy ban đầu là họ chỉ chạy hiển thị và tìm kiếm qua cái dạng quảng cáo thông thường đó, hiển thị video rồi hiển thị hình ảnh đó. Xong rồi cái traffic, có cái lượng khách đổ vào website và đổ vào lúc đó thôi. Nhưng mà tôi đang planning mà tôi chỉ đang nghĩ, xong rồi bẵng đi 1-2 tháng sau vẫn là nhờ team marketing chạy retargeting. Và cái khách đó họ nhớ nhưng họ không đặt trên website, và vì khách đó họ không book qua website thì bây giờ team marketing sẽ không tính ra được
là cái lead đấy là của tôi. Dĩ nhiên là trong trường hợp mà người làm marketing cũng là người làm sale thì không có gì để nói rồi, câu chuyện là xong rồi. Tôi là team một mình tôi sao cũng được, nhưng mà đường nào cũng về tôi. Nhưng mà nếu mà đó là hai team khác nhau thì khi mà khách đó họ đặt qua bên OTA ở đây thường là Yandex Travel, kênh riêng của Yandex. Thì khi mà họ đặt qua Yandex Travel thì phía team sale sẽ nói đây là khách đến từ OTA, đâu có phải đến từ bên phía marketing đâu. Đó, thì cái câu chuyện này nó không phải là đến từ phía nền tảng, mà câu chuyện này nó sẽ đến cụ thể hơn là từ cái việc phân chia trách nhiệm giữa hai team kia. Tuy nhiên có một cái tip mà bên Thư vẫn hay đề xuất, đó là mình hãy nhớ gắn tracking cho website. Tại vì quan trọng nhất là ví dụ như team marketing có thể là họ không thể đảm bảo được cái khách đó sẽ đặt phòng ngay tại thời điểm đó, nhưng team marketing chắc chắn sẽ biết được cái lead đó có qualify hay không. Ví dụ như nếu mà mình có gắn tracking đầy đủ của Yandex có một cái hệ thống tracking cũng rất là xịn luôn đấy. Mọi người có thể thử tham khảo, tại cái đó Thư đã đề cập trong cái số lần trước. Đó, thì mọi người có thể cài đặt cái tracking đấy, và dựa trên cái tracking mình sẽ biết được là cái hành trình của cái user đó, họ lướt bao nhiêu trang, họ thích cái phòng hạng sang nhìn ra biển hay là họ thích phòng nhìn ra vườn, ví dụ vậy, họ thích đi như thế nào, thì cái tracking đó sẽ bám đuổi. Và tracking đó sẽ biết được là họ bị rơi, cái khách này họ tạm ngưng ở đâu, họ ngưng ở cái đoạn mà tới phần thanh toán chẳng hạn, thì họ bị ngưng. Như vậy thì cái team marketing vẫn nên được tính đây là một cái lead rất chất lượng, chỉ là chưa tìm được cách để book phòng, hoặc là họ có lý do gì đó họ có thể là đi so giá trên OTA, thì lúc đó phía bên team của OTA, team sale ấy, họ sẽ nên ghi nhận đây là một lead chất lượng rồi. Và sau đó nếu mà cái lượng mà khách cùng một cái khách đó nhưng mà họ đặt qua cái OTA thì mình cũng nên ghi nhận đây là có cái sự đóng góp rất lớn từ marketing. Tại vì Thư có thể đảm bảo luôn là 95% bạn phải có thông qua Yandex thì bạn mới tiếp cận được khách Nga. Còn không thì bạn chỉ có thể tiếp cận khách Nga thông qua tour. Nghĩa là các cái tour mà bình thường, travel agent bình thường, các cái tour mà đem khách đến cho bạn, khách sạn của bạn. Còn nếu mà với khách lẻ, nếu bạn không thông qua Yandex thì không có cách nào mà khách Nga biết đến bạn đâu. Và cũng rất hiếm, chỉ có 5% là do may ra là truyền miệng hoặc là như thế nào đó họ mới tìm đến bạn thôi. Còn không á, các khách chất lượng thực sự đều dựa trên Yandex hết. Cho nên là rõ ràng thì team marketing là công lao rất lớn ở đây. Tại vì không chạy marketing thông qua nền tảng Yandex thì không có cách nào mà người ta đặt qua mình, người ta biết đến mình đâu. Đấy, đó là cái chắc chắn tự tin của team. Đấy. Có một cái nỗi khổ của team marketing nữa là họ hay bị sale feedback là khách spam. Tức là đó, khi mà ra họp, ví dụ khi số về đủ thì sao không nói, nhưng mà số bị thiếu một chút hoặc là thiếu nhiều, sale sẽ nói bạn chạy đó, tôi thấy có người tiếp cận đó, có nhiều á, nhưng mà spam mà tôi bán không được. Chính vì vậy nên tôi không đủ doanh số. Thì ở góc độ là nền tảng thì chị cùng với Yandex sẽ có những cái lưu ý gì? Đây là cái điểm quan trọng. Bởi vì một cái nền tảng đặc biệt như của Yandex, đó là nền tảng riêng của thị trường Nga luôn. Cho nên mình có thể hiểu nôm na là mỗi một user sẽ có một cái ID. Mình dĩ nhiên là mình sẽ không nói được tên tuổi, cái đó là cái tuyệt mật rồi. Nhưng mà mình sẽ biết một cái ID của cái user đấy, và cái user đó họ có cái hành vi gì. Họ thực sự có khả năng mua những cái sản phẩm, ví dụ như Thư đánh đến cái tệp là giả sử như luxury đi, một cái khách sạn 5 sao mà như nãy Thư nói đó, họ không thể nào target những cái bạn mà trẻ mới ra trường hoặc là thu nhập chưa đủ cao, thì họ sẽ chỉ target những người có thu nhập cao. Vậy thì cái hành vi của nhóm thu nhập cao là gì? Họ xem những cái tin tức gì? Họ xem sản phẩm gì? Họ đặt xe, ví dụ như thậm chí là họ đặt xe, họ đặt loại premium hay là loại thường. Rồi họ có xu hướng là họ tìm kiếm những cái sản phẩm ở cái dòng cao cấp hay là dòng bình thường. Thì những cái thông tin đó, ví dụ như họ sẽ mua vé máy bay như thế nào, thì bên phía của Yandex mình sẽ đọc được cái data đó. Cái data đó mình đọc rất rõ. Và dựa trên cái đó mình sẽ lọc được là cái lead này, một cái vị khách đấy nó có chất lượng hay không. Mình thì nó lại quay lại câu chuyện là ứng dụng cái công nghệ cốt yếu của Yandex, cái nền tảng là dựa trên cái hệ thống máy học rất kỹ và nắm được, nó gọi là first party data. Mà first party data thì Thư cũng tự tin là không có quá nhiều platform trên thế giới có thể sở hữu được, ngoại trừ các thật sự là các ông lớn trong ngành công nghệ
mới có cái first party data này, tại vì mình phải nuôi rất là lâu. Người ta sẽ sử dụng và mình nắm được cái hành vi của người ta qua hàng chục năm, từ lúc mà người ta mới bắt đầu sử dụng Yandex chẳng hạn. Thì dựa trên cái data siêu chất lượng này, mà Thư gọi là nó là vàng đó, tại vì bên Yandex lọc được như vậy, thì chắc chắn là mình chạy thì cái khách đó tự tin luôn là bên Yandex một khách ra sẽ không có spam. Tỷ lệ spam cực kỳ ít, tại vì mình biết mà, mình đã lọc bộ phễu của mình rất là kỹ rồi từ khúc đầu rồi đó. Và cái thứ nhất. Cái thứ hai á, là khi mà team sale nói là không chuyển đổi được, thì đôi khi nó không phải là đến từ cái lead mà bên marketing đưa qua, mà là có thể là cái phòng đó có thể là có vấn đề. Thì cũng có vài trường hợp, Thư cũng gặp các cái trường hợp là cái user đó khi mà họ book phòng thì bên phía nền tảng đã không có cung cấp cái phòng đó trên OTA. Là đôi khi có một số cái trường hợp mà nó bị rơi ở cái khúc đó thôi. Còn về cái chất lượng thì bên team Thư tự tin đó là qualify traffic vào website của bạn, cái đó là cái chắc chắn. Rồi cái thứ nhất. Cái thứ hai, cái khách mà book qua OTA bên Yandex Travel, tại bên Yandex Travel thì như nãy Thư nói là mình có một cái nền tảng riêng về OTA, thì cái nền tảng này chỉ dành riêng cho người nghe. Và nền tảng này có một cái điểm đặc biệt mà Thư không nghĩ là bên nào có, bất kỳ nền tảng OTA nào có đâu. Thứ nhất, việc đầu tiên là nó nhận được thanh toán bằng thẻ nội địa của người Nga được. Cái thứ hai là có thể trả góp. Tại vì mình cứ tưởng tượng là một khi mà họ đã mua, cái tỷ lệ hủy booking ở trên nền tảng này là cực kỳ thấp luôn. Ví dụ như người ta có thể chia thành nhiều phần để người ta trả. Đó là chưa có một nền tảng nào có. Mà tại sao nền tảng này làm được là tại vì nó là cái hệ sinh thái của Yandex. Mỗi một người Nga sẽ đều có cái ví riêng. Ví dụ như ví Momo á, để mình hình dung những cái ví mà thanh toán hay là Alipay của Trung Quốc, thì với mỗi một người dân như vậy, họ sẽ có một cái ví của họ, thậm chí là họ có nhiều ví. Và với như vậy cho nên là một khi họ sử dụng các cái ví đó để book phòng và để họ được nhận được cái discount hấp dẫn từ nền tảng, và họ được gọi là chia ra các khoản trả góp, nên cái tỷ lệ hủy gần như không có, rất là ít mới hủy phòng. Còn trong khi các nền tảng khác thì đôi khi tôi chỉ book vậy thôi, chứ tôi cũng không chắc chắn là tôi sẽ tới. Đó. Thì ở đây là như Thư nói là quan trọng là cái chất lượng của user rồi. Đó, nó đã được lọc từ đầu nên nó yên tâm về cái mặt đó. Em nghĩ nội dung này chị em mình sẽ đã nói ở cái tập trước, mà tập này thì em vẫn chắc là nhờ chị sẽ có một xíu mình nhắc lại, bởi vì em nghĩ thì mỗi tập podcast sẽ có một lượng độc giả mới. Đúng rồi. Họ sẽ luôn đặt câu hỏi là như vậy nếu như tôi mới chạy thì tôi nên chạy trong bao lâu, gọi là nguồn chi phí tôi nên phân bổ như thế nào. Bởi vì thật ra ai cũng muốn tìm nhiều khách hơn nữa, chứ không ai muốn giảm bớt cái kênh tìm khách của mình hết. Đúng rồi. Thì chắc là em sẽ nhờ chị chia sẻ lại phần này một chút với những độc giả mới của Travelsic. Thường á, là một cái khách họ sẽ planning đâu đó tầm cũng 2 đến 3 tháng trước khi họ thực sự được đi nghỉ dưỡng. Ví dụ như tầm khoảng 2 tháng nữa mình sắp nghỉ ví dụ như bên mình thì sắp nghỉ tới 2 tháng 9 đi, ví dụ vậy đó, thì mình cũng tầm này nè, cái hòm tầm khoảng 1-2 tháng nữa mình bắt đầu mình lên mình nghiên cứu, mình sẽ coi đó. Thì thường á, là để cho một cái khách mà đưa ra được quyết định, họ cũng sẽ thường đâu đó họ quyết định cho chuyến nghỉ dưỡng của họ trước 2 đến 3 tháng. Và chính vì vậy cho nên là mình, thứ nhất là về khi mà mình lên chiến dịch, mình nên nghĩ trước, luôn luôn phải gọi là plan trước cho tương lai là khoảng 2 đến 3 tháng. Và một cái chiến dịch của mình á, giống như hồi nãy Hiếu nói đó, rất là rõ là đôi khi trong quá trình mà khách họ xem, họ chưa book ngay, họ gọi là bị trì hoãn ở cái khâu nào đó, mà 1-2 tháng sau thậm chí là họ mới quay lại họ book, nghĩa là họ giống như đi rà trước, họ coi trước, xong rồi 1-2 tháng sau thì rõ ràng là mình cần phải có cái khung thời gian. Cho nên nếu mà cầm một cái chiến dịch mà chạy chỉ trong 1 tháng thì đôi khi sau 1 tháng khách mới bắt đầu, sau khi tôi rà hết một loạt, tôi mới quay lại, tôi mới mua book của anh, thì họ đã không được retargeting, họ không có được bám đuổi, thì họ quên mất khách sạn của mình. Họ nhớ mang máng thôi, nhưng họ không thể nào nhớ được mình là ai, thì họ sẽ đi book một cái khách sạn khác. Đó, trong khi rõ ràng là ban đầu mình là người đưa họ đến đây, nhưng mà mình lại không chịu khó bám đuổi họ trong một cái thời gian đủ dài, thế là mình bị rớt mất ở một cái khúc đó. Cho nên thường á, là team Thư sẽ thấy là thời gian ban đầu á, để mà có thể máy nó thực sự mà hiểu được cái tệp, giống như nãy cái lo lắng của Hiếu nói thay cho các cái bên đó là đôi khi bị spam, thì cái thời gian máy học để tìm ra được đúng cái tệp á, đôi khi á, là nếu mà về phần quảng cáo không thôi nha, phần mà mảng mà chạy quảng cáo hiển thị, display và search ấy, thì nó sẽ phải học tầm khoảng 2 tuần cho chắc ăn.
nghĩa là một tuần thật ra là học xong rồi, nhưng mà đôi khi sau đó máy sẽ tiếp tục học, giống như Thư nói là người ta sẽ thấy là cái gọi là bounce rate ấy, người ta vào website của mình xong rồi người ta ra liền bởi vì người ta click nhầm. Thì mình sẽ hạn chế tối đa cái nhóm mà cứ vô rồi đi ra, mà mình sẽ ưu tiên cái nhóm mà vô website và ở lại lâu trên website, đúng không, lướt ở lại lâu. Thì rõ ràng là phải khoảng 2 tuần mới chắc ăn. Xong 2 tuần đó thì mới, đó là chiến dịch ban đầu của mình, chỉ là brand awareness thôi, chỉ đang là branding, giới thiệu là đấy, khi người ta tìm kiếm về thành phố Việt Nam, du lịch Việt Nam, tôi biết đến Phú Quốc chẳng hạn, tôi biết đến Đà Nẵng đó, bên cạnh Nha Trang thì giờ tôi biết thêm vậy. Nhưng mà sau đó mình mới bắt đầu giới thiệu sâu hơn cho người ta về các cái lựa chọn phòng của bên mình, tại sao là nên ở khách sạn bên tôi có spa nè, bên tôi có các cái dịch vụ đưa đón nè, bên tôi có gắn liền với lại tour gì đấy. Thì những cái yếu tố đó nó sẽ đi trong khoảng tầm tháng thứ 2 trở đi là mình sẽ bắt đầu retargeting người ta, mình offer người ta nhiều hơn, bắt đầu đưa ra quyết định rồi đó là ở cái tháng thứ 2 trở đi. Chứ tháng đầu tiên thường người ta sẽ thấy và người ta để ý ngay đó, thì là gần khoảng cuối cái tháng đầu tiên đó là mình phải bắt đầu thêm một cái chiến dịch retargeting. Thường bên team Thư sẽ hướng dẫn mọi người set up nên như thế, và bắt đầu là retargeting từ khoảng tháng thứ 2 trở đi. Thì cuối cùng là chắc chắn là người ta sẽ book, hoặc là không qua đường website thì cũng sẽ qua OTA đó. Sau khi người ta book xong rồi thì mình nên có một cái gọi là duy trì. Tại vì chắc chắn khi họ đã tới rồi thì họ sẽ để lại ở khách sạn của mình là số điện thoại, hay là họ sẽ để lại email, thì mình sẽ retargeting cái tệp đấy dựa trên email của họ chẳng hạn. Sau này là mình duy trì cái loyalty, tại vì như nãy Thương có chia sẻ là nhóm khách du lịch Nga họ có cái mức độ trung thành khá là cao. Họ thích cái gì rồi là họ rất là ít thay đổi, nên là mình sẽ bắt đầu sau đó là mình nuôi cái khách đấy để cho cái đợt nghỉ tiếp theo họ lại ghé thăm mình, để họ không quên mình. Ví dụ như đợt tiếp theo mình có thể chạy riêng cái chiến dịch là dành cho những khách đã lưu trú, mình sẽ lên những cái creative, những cái video và banner ghi rõ luôn là nếu bạn đã từng ở đây, lần thứ 2 bạn ở, bạn sẽ được free spa, hoặc là free phòng một ngày, hoặc là free cái gì đó, một buổi ăn tối chẳng hạn đó. Thì như vậy thì họ sẽ rất thích, và cái đó là lý do cao để họ đặt lại bên mình. Đó, thì với cái phân bổ ngân sách thì thường á, là sẽ nên phân bổ khúc đầu, tùy vô là khách sạn của bạn đã có tên tuổi chưa. Nếu bạn đã có tên tuổi rồi, bạn gần như là khi nhắc đến bạn mà người ta ai cũng biết, thì bạn sẽ chi vừa được, nghĩa là chi khoảng chỉ cần khoảng 20-30% cho cái phần ngân sách về branding khúc đầu, và sau đó sẽ chi nhiều hơn cho cái phần chốt đơn ở đằng sau, cái phần mà retargeting, cái phần mà chuyển đổi đó, và kiểu khoảng 40-50% cho phần chuyển đổi, và còn lại 10-20% cho cái phần mà duy trì khúc sau. Đó là đối với khách sạn lớn. Còn đối với khách sạn mà nhỏ hơn, mình mới trên thị trường, thì dĩ nhiên là mình sẽ phải đầu tư cái khúc đầu nhiều, cái khúc mà để cho người ta trong quá trình người ta tìm kiếm nè, mình còn phải đấu với lại các cái keywords với các khách sạn lớn. Ví dụ giả sử như Nha Trang bao nhiêu là khách sạn, khi người ta gõ chữ Nha Trang mà mình muốn khách sạn mình hiện lên thì rõ ràng là cái chi phí mình phải bỏ ra cao hơn một xíu, đúng không? Rồi cái hiển thị của mình cũng phải đấu với các khách sạn khác. Đó, thì rõ ràng là cái ngân sách cho giai đoạn đầu đó Thư sẽ đề xuất là thậm chí là 40-50%. Và mình sau đó, tại vì cái phải đảm bảo cái đầu vô đã, mình phải đảm bảo được là mình vô đủ nhiều và người ta quan tâm đến mình đó. Sau đó rồi thì cái phần còn lại là cái phần mà chuyển đổi, thì nó đâu đó khoảng 30-40%, và chỉ sử dụng 5-10% cho phần duy trì. Tại vì đối với mình là một khách sạn mới, việc đầu tiên của mình phải là thu hút traffic vô website đã, và cái website của mình bắt đầu gọi là nó được ghi nhận ở trên cái hệ thống của Yandex là một website chất lượng. Cái điểm chỉ số, cái index của mình cũng sẽ nâng cao dần theo thời gian. Thì khi mà đã traffic vô nhiều rồi, an toàn đó, thì lúc đó mình sẽ bắt đầu, mình sẽ đi qua cái phase sau. Nhưng mà tại cái phase đầu tiên đó, cái giai đoạn đầu mình vẫn nên mạnh dạn, chi ít quá thì nó sẽ không ra chuyển đổi. Thì nó sẽ mất thời gian cho tất cả các bên, và rất là đặc biệt là rất là tiếc tiền cho các cái doanh nghiệp như vậy. Tại vì bạn đã rất là sẵn sàng, nhưng mà bạn chỉ phân vân giữa nên chi 3 đồng hay là 5 đồng. Thì đó là có câu chuyện mà nó sẽ khiến 5 đồng có thể khiến cho bạn có booking, nhưng mà bạn nói thôi tôi muốn 3 đồng mà nó lại không ra được booking thì nó uổng, đúng không? Mình đã chi rồi, đã đầu tư vào con người, thời gian và creative, thì mình hãy cố gắng để mà mạnh dạn. Đó là lời khuyên thật sự là dành cho các cái khách sạn mà còn chưa có quá nhiều tiếng tăm, hoặc là nhỏ nhưng mà kiểu mình có vỏ đó nhưng mà người ta chưa biết đến mình. Đấy, thì mình phải chịu khó đầu tư ở cái phần branding nhiều hơn một xíu đấy.
Hôm trước em có gặp một bên khách sạn, họ có kêu là khi mà họ chạy quảng cáo trên một vài cái nền tảng quen thuộc ở Việt Nam chẳng hạn, thì sau một thời gian họ sẽ được cái team support nền tảng, maybe họ có thể gọi điện cho, họ có thể liên hệ bên đó, và bên đó họ sẽ check lại những cái quảng cáo cũ họ từng set up, đôi khi nó có lỗi ở chỗ nào hay không, hay nó còn thiếu những cái bước gì đó để họ hoàn thiện hơn trong những cái cam mới, để họ tăng được cái tỷ lệ người tiếp cận tốt hơn. Thì với phía Yandex thì mình có hình thức như vậy, và mình sẽ support như thế nào, chỉ có thể chia sẻ rõ hơn để những ai họ quan tâm về việc chạy quảng cáo họ có thể note được thông tin này. Thật ra thì như Thư nói là Thư tự tin nền tảng Yandex là nền tảng đầu tiên ở Việt Nam, nền tảng tập đoàn quốc tế mà lại có team local mà support ngay từ cái giây đầu cơ. Chứ không phải là chờ đến cái khúc sau như Hiếu vừa share, xong là phải chờ đến lúc mà một thời gian rồi mới gọi cho, đúng rồi, có vấn đề gì đó. Thì không, team là support ngay từ đầu. Từ lúc mà bạn còn đang hơi bỡ ngỡ, bạn chưa biết phải làm gì, chưa biết nền tảng như thế nào, set up như thế nào, thì team đã có người luôn rồi, đã có người hướng dẫn, có local hoặc là có thể thông qua các agency để hướng dẫn cho bạn, là team đã song hành từ những ngày đầu. Cho nên là để giảm thiểu được cái tỷ lệ mà sai số khi mà mình set up, để đảm bảo là những cái đúng nghĩa là những cái đồng tiền đầu tư đầu tiên là đã đúng rồi, chứ không phải là mình thả đó để cho mọi người tự trải nghiệm. Tại vì tuy là mang tiếng là nền tảng self-serve, nghĩa là nền tảng Google, giống như Google hay là Facebook hay là TikTok, là những cái nền tảng mà mọi người sẽ tự lên set up quảng cáo. Tuy là giống như vậy nhưng mà riêng Yandex thì hiện tại đang khá là hoạt động theo hướng là không có để cho mọi người phải tự bơi đâu, mà là có phao cứu sinh từ ngày đầu vào cứu hộ, là luôn luôn là ở đó và đã hướng dẫn mọi người là set up như thế nào để đảm bảo là tiền của mọi người không có bị lãng phí ngay từ ngày đầu rồi. Và sau một cái quá trình nãy như Thư nói á, khi mà mình set up campaign thì thường là sẽ mất khoảng 1-2 tuần đầu tiên để nó học. Sau khi mà 1-2 tuần đầu tiên đó là team Yandex đã ngay lập tức nhảy vào để hỗ trợ mọi người tối ưu, optimize lại để coi đâu mới là những cái lead chất lượng, và đã lọc bớt các cái, ví dụ như lọc bớt những cái website mà không phù hợp, hoặc là lọc bớt những cái user mà mình nghĩ là user này họ không đúng cái tệp mà mình đang target đó. Thì ngay cái khúc đó là team đã tối ưu, chứ không phải như một số nền tảng khác là phải để mình bơi 2-3 tháng rồi mãi tôi chưa biết thế nào rồi mình mới nhảy vô, thì không có chuyện đó. Mà hiện tại là Yandex đang rất là đầu tư, đặc biệt là cho nhóm du lịch. Tại vì thật ra mình cũng hiểu là đối với các khách hàng phía mảng du lịch thì mọi thứ đều rất là mới, đặc biệt là digital marketing mà còn một cái nền tảng mới như thế này, thì mọi người chắc chắn là sẽ có quá nhiều các câu hỏi và các cái thắc mắc. Cho nên là team có một cái đội ngũ người địa phương, cũng như là có một cái đội ngũ các agency quan trọng và quen thuộc với nền tảng để mà support rồi. Đấy. Có một điều phía khách hàng họ cũng sẽ hơi quan tâm nhiều, em gọi là quan tâm nhiều, về sự xác minh tính minh bạch của tài khoản quảng cáo. Có thể ở một vài nền tảng khác họ gặp phải vấn đề là bị mạo danh, bị dính câu chuyện lừa đảo hoặc là một câu chuyện cạnh tranh nó không công bằng bằng những cái tài khoản ảo. Thì phía Yandex sẽ có những cái chính sách hoặc có những cái khuyến nghị gì để mình sẽ bảo vệ được tốt nhất quyền lợi cho khách hàng, là những khách sạn, những resort, những công ty inbound hay chạy quảng cáo? Khuyến nghị đầu tiên là hãy tìm đến team Yandex Việt Nam. Tại vì Thư cũng biết có một vài trường hợp, một vài khách họ sẽ tự tìm cách để xoay sở. Họ hay thích test các nền tảng mới mà họ không muốn liên hệ với team địa phương, bởi vì họ lo là thứ nhất là phức tạp, họ nghĩ là không có người địa phương, họ không biết đến sự tồn tại của team Yandex ở Việt Nam chẳng hạn, hoặc là họ sợ là phải trả thêm một cái extra phí gì đó, một cái phí nào đó, thì không có chuyện đó. Nhưng mà họ sẽ thấy thích tự thử nghiệm. Nếu mà các bạn tự thử nghiệm á, thì thường là tỷ lệ cao là các bạn sẽ không chạy được đâu. Không chạy được bởi vì có thể đã bị vấn đề từ cái khâu mà tài khoản rồi, từ cái khâu mới set up tài khoản. Và nếu mà bạn may mắn lọt qua được khâu set up tài khoản thì bạn chạy mà không có đội ngũ hướng dẫn, thì bởi vì một cái nền tảng mới mà như Thư nói ấy, là bạn không được hướng dẫn cụ thể, thì cũng có thể là bạn sẽ bị sai ở đâu đó và nó sẽ làm lãng phí tiền. Hoặc là bạn cũng không được hướng dẫn để mà tạo cái Yandex Map.
cái location của bạn trên Yandex Map, hoặc là bạn không được tối ưu, thì rất là nhiều các cái yếu tố mà nếu mà tự chạy thì Thư cũng tự tin luôn là rất là khó để thành công, và gần như là không thể. Đặc biệt là đối với các khách sạn ở Việt Nam là Thư thấy là khó lắm, mà đều là thông qua team Yandex hết. Còn về việc mà sợ người ta sẽ chạy spam của mình hay này kia thì như Thư nói là cái tỷ lệ đó rất khó, tại vì team sẽ vẫn thường xuyên lọc ở trên hệ thống. Mình biết là có những cái new advertiser, mình sẽ biết đâu là nhà quảng cáo mới, kể cả bạn ẩn danh nhưng tôi biết là tài khoản của bạn với cái IP của bạn, hoặc là gần đây bạn chạy, thì dĩ nhiên là hệ thống mà hệ thống công nghệ AI thì mình sẽ biết được hết. Và team sẽ biết được là có một số những cái account nào mới tự chạy, chạy như thế nào team cũng biết hết. Đấy, thì mình cũng khuyến nghị với tất cả các bạn là mình cứ liên hệ trực tiếp với Yandex để được tư vấn và để được mình quản lý. Chứ còn bây giờ các bạn tự chạy và nếu có vấn đề gì xong rồi các bạn bị gọi là bay account bị mất tài khoản, hoặc là các bạn bị đình chỉ mãi mãi luôn, thì team lúc đó sẽ nhảy vô và rất là khó để có thể fix được giúp cho các bạn, tại vì chắc chắn là bạn đã sai ở một cái vị trí nào đó rồi. Thành ra là hãy đi đúng từ đầu thì nó sẽ dễ. Nếu như vậy thì chị có thể chia sẻ một case study của nhà hàng khách sạn hoặc công ty lữ hành nào mà họ đã có một thời gian đồng hành đủ lâu với Yandex, để họ có thể là họ sẽ gặt hái được những cái gọi là những cái thành quả mà cả phía họ và cả phía Yandex đều nhìn nhận đó là một cái thành quả chung của cả hai phía. Sau một quá trình rất dài mình tiếp cận được khách Nga và khách nói ngôn ngữ tiếng Nga. Tuy là hiện tại Yandex chưa có quá nhiều khách ở Việt Nam, theo kiểu mà hàng trăm khách thì chưa, nhưng mà kiểu vài chục khách thì có rồi, và có rất là nhiều case study thành công. Đáng kể nhất ấy, thì bên team đã có làm việc với một vài tập đoàn rất là lớn ở Việt Nam. Thư không tiện kể tên ở đây, nhưng mà mình khi mà mình tìm hiểu mình sẽ biết. Nếu mà mình tự lên tìm hiểu ở trên ví dụ như kênh OTA của Yandex Travel, hoặc là mình tự gõ vào thanh tìm kiếm, mình sẽ biết đâu là những khách hàng đang chạy ra rất là thành công. Đó thì có một chuỗi khách sạn và họ đã tự chủ động tìm đến Yandex từ đầu, khoảng gần cuối 2024. Cái lúc đó là các cái đường bay chưa nối lại nha, chưa nối lại đường bay trực tiếp. Lý do là đơn giản là họ thấy có một cái tệp khách Uzbekistan hay là Belarus gì đó Thư không nhớ, và tệp khách này rất chất lượng và đến ở resort của họ. Chi tiêu rất là tốt, tại vì cái xu hướng của cái nhóm khách nói tiếng Nga thường là cái vòng đời của họ sống trong khách sạn rất là lâu. Họ ăn tối ở trỏng, họ ăn trưa ở trỏng, rồi họ xài spa, rồi họ xài book mọi dịch vụ của khách sạn, nên là tuy là một khách nhưng mà trả gấp 10 lần so với một khách khác. Thì họ cảm thấy đây là một cái tệp có cái nhu cầu rất là ok, có cái tiềm năng rất lớn, nên là họ liên hệ, họ tìm cách để liên hệ, thì lúc đó họ mới biết là có Yandex ở Việt Nam. Và team đã hỗ trợ set up campaign giống như là nãy Thư share đó, là thời gian đầu họ chưa tập trung vô tệp này, nên họ chỉ xài đúng cái website có sẵn tiếng Anh và tiếng Việt của họ thôi. Họ còn không buồn làm ngôn ngữ khác cơ, họ chỉ để đúng cái tiếng ngôn ngữ đấy thôi. Và sau một thời gian, ngay sau khoảng chừng 1-2 tháng, thì họ sẽ nhận thấy cái lượng traffic đổ về trên website của họ rất đông, đến từ cái thị trường này, tại dĩ nhiên là mình chạy. Và sau đó là họ ghi nhận một cái lượng khách Nga đến cực kỳ đông. Cái chuỗi khách sạn này nhờ họ chạy chiến dịch quảng cáo thông thường thôi, tại vì lúc đó bên Yandex cũng chỉ đang đưa một sản phẩm quảng cáo vào thị trường Việt Nam thôi. Và chỉ dựa trên cái tìm kiếm hiển thị rồi quảng cáo thông thường mà họ đã có thể có rất nhiều khách Nga, khách nói tiếng Nga đó đến đặt phòng và đầy tất cả các khách sạn của họ luôn. Và nó giúp cho họ, thứ nhất là website của họ thăng hạng trên cái nền tảng Yandex, Yandex Browser như Thư nói là nền tảng, và cũng thăng hạng toàn bộ các khách sạn nhỏ trong cái chuỗi đấy, trong cái kênh OTA. Nghĩa là giờ vô OTA mà search Việt Nam hoặc là search Nha Trang, Phan Thiết gì đó, thì Thư khá là tự tin luôn, đảm bảo là các top 1 đến top 3 đều là thuộc tập đoàn này. Thì mình sẽ nhìn thấy được cái yếu tố thành công rất là dễ, đặc biệt là đối với những người chịu thí nghiệm và tiên phong giai đoạn đầu. Nếu mà gói gọn case study thành công này trong 3 từ khóa thì chị sẽ chọn 3 từ khóa gì? 3 từ khóa hả? Case study thành công, thứ nhất là lead chất lượng. Quan trọng là lead chất lượng đã. Một khi lead đã chất lượng rồi thì lead sẽ có thể book lúc đó hoặc book về sau. Kiểu nào họ cũng sẽ book, chứ chưa chắc là họ sẽ book ngay. Đó là cái lead chất lượng cho một cái case study thành công.
thì khi mà lead chất lượng thì tỷ lệ chuyển đổi rất cao. Tỷ lệ chuyển đổi mà không phải chỉ lệ chuyển đổi không, tại vì bên Yandex sẽ tối ưu không phải là về conversion rate không, mà là về cái hiệu quả, cái ROAS, return on ad spend, là cái hiệu quả của việc tôi bỏ 1 đồng nhưng mà cái khách đó tới tiêu cho tôi tận 10 đồng thì rõ ràng là chất lượng hơn là tôi bỏ 1 đồng và khách đó chỉ tiêu có 2 đồng. Đó, thì đấy là cái mà team tự tin là nếu mình chạy đúng đối tượng, mình set up đúng, mình kiên nhẫn thì đó chắc chắn sẽ mang đến cái tỷ lệ chuyển đổi và cái hiệu suất quảng cáo đối với một cái case study thành công. Và cái cuối cùng đó, sẽ là cái độ tin cậy. Nghĩa là cái độ tin cậy của website của bạn, của cái thương hiệu của bạn sẽ tăng lên về sau đi nữa, khi mà bạn chỉ đang duy trì quảng cáo, tại vì bạn đã quá full booking rồi nhưng mà bạn vẫn muốn nuôi cái tệp khách trung thành, thì lúc đó website của bạn là có một cái mức độ tin cậy rất lớn. Ví dụ như người ta gõ vào Nha Trang hay Phú Quốc thì tự nhiên website bạn đã được thăng hạng rồi. Thì Thư nghĩ cái đó là các cái yếu tố mà phần lớn các cái doanh nghiệp Việt Nam nói chung luôn, không chỉ ngành khách sạn mà tất cả các doanh nghiệp đều mong muốn là khi mà tôi gõ vào tìm kiếm thì tôi sẽ được pop up lên đầu tiên, tôi sẽ nằm trong cái trang đầu tiên thay vì tôi nằm tuốt trang 7, trang 8 gì đó không ai tìm đến, đúng không? Đấy, thì đó là 3 cái từ khóa, thì đó là theo Thư là như vậy. Nãy giờ chị em mình nói nhiều về resort, về khách sạn, về nhà hàng và cả công ty du lịch inbound, nhưng mà có một mảng nữa mà em sẽ nhân trong cái số podcast này em sẽ hỏi với chị, mảng hàng không. Bởi vì hiện tại thì em cũng được biết là hàng không Việt Nam mình, đặc biệt là những hãng hàng không trong nước, đang có những cái chuyến bay thẳng đến các quốc gia độc lập. Thì với hãng hàng không thì chị sẽ có góc nhìn như thế nào, và kế hoạch sắp tới của Yandex sẽ gọi là mình sẽ hợp tác ra sao, hoặc là mình có những kế hoạch gặp gỡ như thế nào để mình có thể tạo cho khách Nga khi mà họ có nhu cầu du lịch đến Việt Nam là họ được gặp gỡ, khi mà họ search cái là ra hàng không, ra khách sạn, ra nhà hàng, ra vui chơi giải trí các thứ. Thì đúng là có nhiều đường bay của Việt Nam hơn, thậm chí là gần đây có cả chuyến bay trực tiếp đến Đà Nẵng, giữa Nga và Đà Nẵng luôn, đã mở rộng sau khi mà Đà Nẵng đã đẩy mạnh thu hút cái tệp khách Nga này đến với Việt Nam. Tuy nhiên hiện tại là các hãng hàng không vẫn đang tập trung đẩy vào các cái chuyến bay charter, chuyến bay của tour. Tại vì các hãng hàng không tôi cũng không hiểu tại sao, nhưng có thể là họ cũng đang chưa có số liệu nhiều, chứ còn từ phía nền tảng nha, thì cái lượng mà tìm kiếm về chuyến bay á, và tìm kiếm về hotel, nó là tìm kiếm về hotel là tăng trưởng 400% trong cái quý 4 so với lại quý 4 năm trước, là tăng trưởng 400%, nghĩa là khủng khiếp lớn luôn. Tăng trưởng về tìm kiếm chuyến bay thì rơi vào đâu đó cũng là khoảng 150%. Tour rồi tìm kiếm về các cái mà hoạt động khác thì cũng tăng trưởng khoảng 200%. Thì những con số này nó nói lên điều gì? Những con số này nó nói lên về khách du lịch tự túc. Cái vấn đề ở Việt Nam hiện nay là khi mọi người nhắc đến tệp khách Nga, khách nói tiếng Nga, mọi người hay nghĩ đến khách đi đoàn, khách đi tour, một nhóm đông. Đấy, một nhóm đông. Đấy là cái câu chuyện mà bên team Yandex đang rất cố gắng để có thể nói là hướng dẫn lại cho thị trường với cái gọi là cái data, các cái insight của team, để muốn hướng dẫn lại cho thị trường hiểu là mình cần phải, đã đến lúc mình phải thay đổi về cái cách mình nhìn nhận về cái nhóm khách này. Bởi vì khách họ đến du lịch tự túc rất đông, chứ nếu tôi đi tour rồi thì tại sao tôi lại phải xách về hotel nhiều như vậy, đúng không? Nhưng mà rõ ràng là họ tìm kiếm hotel siêu nhiều, tăng trưởng khủng khiếp 400%. Thì mình dựa trên con số đó và mình nhìn thấy là họ tìm hotel nè, họ tự tìm máy bay nè, thì mình sẽ thấy là mức độ tương lai, một khi mà họ đã tìm tour nhiều, tìm hotel nhiều như vậy rồi, thì tương lai họ sẽ tìm các cái chuyến bay. Thì mọi người hãy tự tin, đặc biệt là các hãng hàng không có thể tự tin để mà bắt đầu có thể đẩy các chuyến bay lẻ thay vì chỉ là bay charter không. Tại vì bây giờ cái lượng mà tìm kiếm hotel nhiều như thế là người ta rất muốn qua đi tự túc rồi. Bên Thư cũng có các cái chỉ số và nhìn thấy được là người ta tìm tour đến Việt Nam nhiều hay không. Ví dụ như có một vài cái hãng mà Thư cũng không tiện nói tên, nhưng mà là hãng tour rất lớn của Nga, mọi người đều biết, ở Việt Nam đều biết. Nhưng thật ra trong cái nền tảng của Yandex thì tăng trưởng của họ hiện tại chỉ có 4%. Nghĩa là số lượng người tìm kiếm đi tour của họ đó, tour của cái hãng đó chỉ tăng trưởng có 4% thôi. Trong khi khách sạn đó thì tăng trưởng 400%. Thì con số 400% mà đi tìm khách sạn nghĩa là tôi không muốn đi qua tour, tôi muốn có một cái trải nghiệm
tự túc của tôi muốn tự được book các khách sạn. Thì rõ ràng là với cái nhóm khách du lịch tự túc đông đến mức như thế này thì tại sao mình không tự tin để có thể mà mở các đường bay thẳng, các đường bay trực tiếp giữa các thành phố mà ưu tiên cho khách lẻ. Tại vì khách lẻ đông lắm. Thực sự mà nói thì ví dụ điển hình như là đến Thái Lan. Ở bên Thái Lan tại sao cái thời gian trước đó phát triển hơn Việt Nam là vì họ có các đường bay thẳng dành cho khách lẻ, không phải đi đoàn nha, qua Thái Lan họ đi lẻ rất là đông luôn. Và nhờ vào các cái đường bay lẻ đó mà cái lượng khách Nga đến Thái Lan trong cái năm trước đó, trước khi mà Việt Nam bắt đầu nhập cuộc lại á, là tăng trưởng hơn 1 triệu khách đến chỉ trong vòng 2024 thôi, là 1 triệu khách Nga đổ đến. Và hiện tại thì Việt Nam mình đang bắt đầu chịu chuyển dịch rồi. Tôi thấy các hãng hàng không đã bắt đầu chịu đầu tư, cũng có cả các hãng hàng không giá rẻ của các cái nước như Nga hoặc Kazakhstan, họ cũng đang bắt đầu mở dần các cái đường bay trực tiếp. Thì từ phía của họ thì họ có chạy quảng cáo trên nền tảng Yandex. Phía họ thì sẽ có cái ví dụ như Aeroflot là hãng hàng không quốc gia của Nga, hay là Azur. Nhưng mà với Việt Nam thì hiện tại là chưa có các hãng hàng không mà tự tin dám. Ngoài ra Thư cũng thấy có một cái ngách rất là quan trọng, đó là bởi vì cái nhóm khách Nga này thường như Hiếu cũng nắm rồi, đây là họ hay di chuyển giữa các thành phố. Mỗi một lần đi thì họ sẽ đi 2 thành phố, tại vì họ đi quá lâu mà. Tối thiểu là của họ đi 2 tuần. Nhưng tối đa thì mình cũng không biết, họ đi nhiều tháng cũng được, tại vì họ không bị cái khó khăn khi phải mua vé quay về. Họ có thể chỉ cần mua vé vào Việt Nam, và nếu mà họ đi vui quá, họ có thể extend, họ có thể ở lâu thêm vài ngày. Đấy, chính vì vậy cho nên là khi mà họ đến Việt Nam, họ sẽ bay nội địa giữa ví dụ như Phú Quốc và Đà Nẵng, Phú Quốc và Hà Nội, thì mình luôn có thể đánh vào cái tệp khách này mà bay nội địa, tại vì cái nhu cầu bay của họ rất lớn và họ thường đi cả gia đình. Và bởi vì họ đi cả gia đình ấy, cho nên là họ sẽ không thể cứ di chuyển bằng tàu hay là xe được, tại vì con nít rất là đông. Cái nhóm tệp khách mà nếu mà mọi người có coi cái tập podcast trước thì mọi người có thể nắm là nhóm khách đến Việt Nam đông, nhóm khách Nga đến đây là thường là nhóm các cặp đôi, hoặc là các bên đã có con cái, các gia đình đã có con cái, và họ đi rất đông, thường là 4 người, thậm chí là 6-7 người, ông bà luôn cũng đi chung. Họ cái mức độ về văn hóa gia đình cũng khá là giống với Việt Nam. Mà đi đông như vậy thì thường là họ sẽ cũng khó để mà di chuyển từ chỗ này qua chỗ khác theo kiểu mà đi xe hay tàu nhiều, mà họ sẽ bay máy bay. Hoặc là đó, và họ sẽ ở rất là lâu. Là chính vì vậy cho nên là hãng hàng không có thể nghĩ đến việc mà mình đánh vào nhóm này mà đi giữa nội địa, hoặc là đi từ Thái Lan sang Việt Nam. Tại vì cái tệp khách mà đang lưu trú, tệp khách Nga lưu trú ở Thái Lan mà gọi là nhóm expat ấy, nhóm mà lưu trú lâu dài ấy, làm việc ấy, cũng đâu đó rơi vào tầm 1,5 triệu dân Nga ở Thái Lan. Và cuối tuần thì họ không có chỗ nào để đi chơi thì họ hay get away qua Việt Nam. Tại sao mình biết? Thì tại vì dựa trên dữ liệu mình sẽ thấy là Sapa, người ta tìm kiếm về Sapa và Đà Lạt rất là cao, Hà Giang rất là cao. Thậm chí đó như Thư nói là Đà Lạt tăng trưởng 200%. Nhưng Đà Lạt thì rất là mát, đúng không? Mình sẽ nghĩ là ôi, người Nga đến từ một cái nơi lạnh như vậy thì thường phần lớn tư duy mọi người là họ chỉ đến thành phố biển thôi. Nhưng tại sao họ vẫn search những cái nơi như Sapa, như là Đà Lạt? Là tại vì vẫn có những cái người Nga họ sống và làm việc quanh khu vực Đông Nam Á hoặc là Trung Quốc. Họ vẫn thích đến những cái thành phố mà nó mang yếu tố văn hóa, bản địa cao, cộng thêm là khí hậu mát mẻ. Tại vì nếu mà họ sống ở Thái Lan hoặc Bangkok quá lâu thì cũng rất là nóng, đúng không? Thì đó là đồng nghiệp của Thư ở bên Bangkok cũng sẽ rất là quan tâm đến du lịch ở Sapa, Hà Giang và Đà Lạt là như vậy. Đó là một cái tệp mà Thư nghĩ là mình luôn vẫn có thể mở rộng ra. Đó. Rõ ràng thì hiện tại nhu cầu của khách du lịch nó không còn đơn giản như trước nữa, mà nó sẽ gọi là phân hóa và nó sẽ đòi hỏi nhiều hơn tính cá nhân. Như vậy thì với Yandex thì trong kế hoạch trong cuối năm nay và năm sau thì mình sẽ có những sự kiện hay là những workshop hoặc là những cái buổi talk show nào để mình gặp gỡ nhiều hơn nữa, gọi là gặp gỡ trực tiếp gọi là va chạm trực tiếp với nhau với các công ty lữ hành, với nhà hàng khách sạn, để chỉ có thể trả lời cho họ gọi là rốt ráo hơn nữa, chi tiết hơn nữa và chuyên sâu hơn nữa những cái vấn đề mà họ quan tâm, để họ có thể họ sử dụng tự tin hơn, đúng không? Rồi. Thật ra thì cái năm 2025 á, là một năm bùng nổ của Yandex đối với ngành du lịch. Là năm ngoái là thật sự là
mỗi một tuần Thư ở một thành phố. Gần như là cứ mỗi một tuần 2 tuần là Thư lại bay đến một thành phố để làm những cái hội thảo hoặc là những cái workshop với các bên du lịch rất là nhiều. Và đặc biệt là cuối năm ngoái là tháng 10 năm ngoái 2025 đó, là bên Thư đã có ký kết MOU, bản thỏa thuận ghi nhớ hợp tác giữa Yandex và Cục Xúc tiến Du lịch Đà Nẵng. Thì hiện tại tại thời điểm này, Cục Xúc tiến Du lịch Đà Nẵng cũng đã là một khách hàng có thể nói tự hào là khách hàng đầu tiên đến từ phía các cái bên cơ quan ban ngành. Và Đà Nẵng đã rất là năng động. Sở Du lịch Đà Nẵng, Cục Xúc tiến Du lịch Đà Nẵng họ đã rất là năng động trong việc mà nắm bắt thời cơ. Tại vì thật ra mình đều biết là Đà Nẵng thì rất là đông Hàn Quốc, thậm chí Hàn Quốc còn gọi Đà Nẵng lắm như là second home. Nhưng mà tại sao Đà Nẵng vẫn cảm thấy là nên đánh vào một cái tệp mới, thay vì là chỉ nếu mà cái gì đang ra tiền thì tôi cứ an toàn với nhóm đó, đúng không? Nhưng mà không như vậy. Bên thành phố Đà Nẵng đã rất là năng động và rất là chịu nắm bắt yếu tố thời điểm này, và đã ngay lập tức đang quảng bá rất rầm rộ về thành phố Đà Nẵng, với mục tiêu là team Thư cũng đang rất nỗ lực, team Yandex ở Việt Nam sẽ đưa Đà Nẵng luôn luôn duy trì trong top 3 các cái thành phố được tìm kiếm nhiều nhất khi đến Việt Nam. Là trước đó thì đang ở top 4, top 5, thì hiện tại đã ở top 3 rồi. Dĩ nhiên mục tiêu là mình sẽ muốn hơn nữa, nhưng mà mình phải có thời gian. Đó, tại vì Đà Nẵng trong thời gian qua đã tăng trưởng 200% rồi. Hiện tại Yandex đang là đồng hành cùng với phía Đà Nẵng để mà quảng bá thêm cho nhóm khách Nga biết là chúng tôi không chỉ có Nha Trang, chúng tôi còn có Phú Quốc, chúng tôi có Hội An, chúng tôi có Đà Nẵng, và rất là nhiều thành phố biển đẹp nhìn cũ mà mọi người quên mất như là Phan Thiết, Mũi Né hay là Phú Yên ví dụ vậy. Mục tiêu của Yandex năm nay là sẽ có một cái workshop hoặc là một cái ký kết trong tương lai rất là gần. Thật ra là đang xúc tiến rồi nhưng mà Thư cũng chưa chia sẻ được nhiều, nhưng mà trong tương lai sẽ hy vọng sẽ có một cái ký kết với lại phía du lịch Việt Nam, Bộ Du lịch Việt Nam luôn. Tại vì hiện tại ấy, khá là nhiều bên từ lữ hành cho đến du lịch họ vẫn hơi e dè. Thư cũng không hiểu, nhưng mà có thể là do năm ngoái team vẫn chưa đẩy mạnh đủ chẳng hạn, cho nên là họ vẫn hơi e dè trong cái việc mà tự tin là nhóm khách, thứ nhất là tự tin vào nhóm khách du lịch này, nhóm khách du lịch nói tiếng Nga này. Thứ hai là tự tin vào cái nền tảng mới này, tại vì có thể là nhiều bên họ cũng chưa biết. Đó, thì năm nay là team cố gắng để thúc đẩy đi từ phía các bộ ban ngành để mà mọi người yên tâm là tập đoàn Yandex đồng hành với tất cả các cái doanh nghiệp Việt Nam ở cái cấp độ là đi từ quốc gia xuống cho tới từng tỉnh thành luôn, là team đều đang làm việc rồi. Đó là cái thứ nhất. Đó, cái thứ hai là team đang có, giống như đợt vừa rồi đầu tháng team cũng có những cái workshop. Team thường sẽ cố gắng để duy trì workshop hoặc là webinar để dành cho các cái nhóm khách du lịch, các cái bên mà khách sạn hay lữ hành, để họ có thể được nghe nhiều hơn. Thì trong các cái buổi đó thì Thư sẽ cùng với team sẽ có thể chia sẻ kỹ các cái case study, có những cái nên set up như thế nào, hoặc là lâu lâu cứ mỗi quý đấy, như Thư nói là dữ liệu thì nó mới, dữ liệu data thì cứ mỗi tháng là mỗi mới rồi, thì cứ mỗi một quý như vậy thì team đang rất là cố gắng để có thể chia sẻ được cái dữ liệu đó cho mọi người. Tại vì Yandex hiện muốn là cam kết để có thể cùng đồng hành với mọi người, và team cũng như Thư nói khúc đầu ấy, rất là cảm thấy tự hào, tại vì sau một năm gọi là miệt mài thì cái thị trường này đã bắt đầu mở ra, và mọi người thấy cái mức độ tăng trưởng, con số tăng trưởng ấn tượng ở Việt Nam rồi. Nên là cùng với các cái hoạt động mà case study gần đây nhất rất là thành công với phía Cục Xúc tiến Du lịch Đà Nẵng, thì Thư cũng rất hy vọng là các bên hãy tự tin để có thể thử một cái ngách mới. Tại vì hiện tại theo như Thư cũng biết là năm nay du lịch Việt Nam mình đang chuyển dịch, thay vì là chỉ là mở rộng về du lịch. Thư có biết được là năm nay Việt Nam mình đang đánh vào nhóm khách du lịch bền vững và mang cái yếu tố là họ sẽ đi relax hơn, rồi nó hơi có một cái yếu tố nhẹ về luxury hơn. Tại vì thật ra nhóm khách đó cũng sẽ, thứ nhất là bảo vệ môi trường cho cái môi trường phát triển của Việt Nam, thứ hai là sẽ bảo tồn được văn hóa của Việt Nam, và thứ ba là duy trì được cái mức độ tăng trưởng về kinh tế ổn định cho ngành du lịch. Thay vì là mình mở mass quá, mở gọi là cho số đông, thì sẽ có, mình cũng thấy là có nhiều trường hợp các khách tới đây và họ cũng hơi gây ra các vấn đề nhẹ về, mình cũng biết là các vấn đề gần đây đó là nhẹ về sự an toàn chẳng hạn. Thì năm nay Thư có biết từ phía của bên du lịch, tổng cục du lịch hay là các bộ ban ngành đều đang mong muốn là đẩy mạnh các cái tệp khách
mà thực sự là sẽ trung thành nè, lâu dài nè, mang tính ổn định nè và chi tiêu cao để có vòng đời một khách mình được thu hút, và mình sẽ dựa trên cái mức độ quay lại của cái khách đó đến với Việt Nam thì nó sẽ tốt hơn là ngày trước mình hay bị so với Thái Lan đó, là khách hay thích quay lại Thái Lan nhưng lại hay không quay lại Việt Nam nhiều. Thì không phải là tại vì Việt Nam không bằng Thái Lan. Việt Nam có quá nhiều điểm nổi bật đi, trong mắt Thư là rất nhiều điểm nổi bật bằng hoặc hơn luôn, nhưng mà tại sao khách ít quay lại? Thì Thư nghĩ là do mình target chưa đúng cái nhóm khách. Cả cái ngành du lịch nói chung, Thư nghĩ là do chưa đánh vô đúng cái nhóm đối tượng thôi. Còn nếu mà đã đánh vô các nhóm đối tượng về đấy gia đình hoặc là thu nhập trung cao trở lên thì chắc chắn là cái việc mà họ quay lại với mình rất là dễ. Tại vì mục tiêu lâu dài là phải là có khách quay lại, chứ còn khách đến một lần rồi đi thì nó sẽ làm cho chi phí đội lên rất là cao. Đấy. Ví dụ như xem tập podcast này, các khách hàng họ muốn tìm đến Yandex thì họ sẽ liên hệ qua kênh nào? Thật ra thì rất là nhiều kênh. Đơn giản nhất thì mình liên hệ với Hiếu. Còn không thì mọi người cứ gõ Yandex ở trên tất cả các trang. Thì Yandex có ở trên cả social, ở trên cả Facebook hoặc là trên LinkedIn. Hoặc là mọi người có thể liên hệ với Hiếu, thì Thư sẽ có cách để liên hệ thôi. Tại vì thật ra Thư thấy là sau mỗi tập podcast của mình thì sẽ vẫn có các bạn tìm được đến Yandex. Tại vì chỉ cần gõ vào Yandex ở Việt Nam là mọi người sẽ tìm ra được thôi. Không có khó để liên hệ với team Thư. Chắc là em cũng cảm ơn chị rất nhiều khi mà hôm nay chị dành thời gian để trở lại cùng với Travel6, chia sẻ nhiều hơn nữa những thông tin về cách nghe rồi thị trường nói tiếng Nga, để cho các anh chị trong lĩnh vực du lịch lữ hành, các anh chị cũng sẽ có nhiều hơn cho mình những cái insight, hoặc và cũng có thể là giúp cho các anh chị chốt được cái quyết định. Tự tin đúng không? Vấn đề là sau nửa năm mình ngồi lại với nhau thì tôi thấy là mọi người có tự tin hơn rồi đấy. Các anh chị có liên hệ nhiều hơn, có nhiều bên là cũng đã bắt đầu lên rồi, và ví dụ như Đà Nẵng là bắt đầu chạy rồi đấy. Hiện tại thì Thư nghĩ là thị trường vẫn còn rất nhiều gọi là chỗ để phát triển, rất là nhiều room to grow ấy, kiểu đúng nghĩa là mọi người cứ tự tin đi, tại vì cái miếng bánh rất lớn và mọi người hiện tại chỉ đang ăn có một chút nhỏ xíu như thế này thôi, trong khi cái miếng bánh lợi nhuận này quá cao. Là tại sao mình không duy trì và mình đầu tư từ sớm. Đó. Một lần nữa em cảm ơn chị rất nhiều. Cảm ơn Hiếu để cho Thư và Yandex cơ hội để được chia sẻ rất là nhiều các cái thông tin về thị trường cũng như là ngành du lịch, ngắm khách Nga để đưa đến Việt Nam. Thì Thư cũng rất là hy vọng trong tương lai gần, có thể là thêm 6 tháng nữa hoặc là cuối năm sau, chúng ta có thể có một cơ hội ngồi lại với nhau để Thư có thể cập nhật cho Hiếu các cái con số ấn tượng, có con số phát triển ấn tượng mới, để cho mọi người có thể có thêm nhiều cái góc nhìn. Cảm ơn Hiếu rất nhiều. Dạ, cảm ơn chị.